안녕하세요. Xin chào ạ, 네, 반갑습니다. rất vui được gặp các anh chị em ạ. 네. 잘 지내시죠? Mọi người có trải qua sống tốt không ạ? 네, 갑자기 또 날씨가 더워진 것 같습니다. Có vẻ như là thời tiết đột nhiên trở nên nóng hơn 네, 항상 건강 관리에 조심하시고요. và mong rằng tất cả chúng ta luôn luôn quản lý sức khỏe của mình thật tốt. 네, 제가 420에 와가지고 아직 하노이 날씨를 잘 몰라서 그럴까요? Có vẻ chắc có lẽ là tôi từ trong Sài Gòn đi ra đây nên vẫn chưa biết về thời tiết của Hà Nội. 네, 우리 좌우 앞뒤로 반갑게 인사 한번 하겠습니다. Chúng ta hãy quay sang để chào hỏi các anh chị em của chúng ta. 반갑습니다. 네, 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 아버지 하나님, 참으로 감사를 드립니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời, Cha của chúng con. 허물과 죄로 죽었던 저희를 은혜로 구원해 주셨습니다. Chúa đã cứu rỗi chúng con từ tội lỗi và khỏi sự hư không. 죄인으로 태어나 죄만 짓고 살다가 지옥에 갈 수밖에 없던 저희를 주님께서 자녀 삼아 주셨습니다. Chúng con vốn lẽ là một tội nhân sinh ra từ tội nhân và mắc nhiều tội lỗi và phải trở về địa ngục. Thế nhưng Chúa đã cứu rỗi chúng con và cho chúng con trở thành con cái của Ngài. 저희를 구원해 주시고 주님 자녀 삼아 주셔서 주님의 몸된 교회 가운데로 인도해 주셨습니다. Và Chúa cũng đã dẫn dắt chúng con để chúng con cứu rỗi chúng con để chúng con trở thành con cái của Chúa và dẫn dắt chúng con vào trong hội thánh thân thể của Ngài. 이곳 하노이에 주님의 몸된 교회를 허락해 주심에 감사드립니다. Và chúng con cũng cảm tạ ơn Chúa vì Chúa đã cho phép hội thánh là thân thể của Chúa ở tại khu vực Hà Nội này. 오늘 주일 맞아서 또 주님 안에 함께 모였습니다. Và ngày hôm nay chúng con chào đón ngày của Chúa và cùng nhóm họp ở trong Chúa. 오늘 또 이 주일 가운데 말씀과 교제를 통해서 저희가 하나님을 더욱 알고 하나님의 뜻을 더욱 알아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua thì giờ ngày hôm nay chúng con có thể biết được về lời của Chúa nhiều hơn và biết được về ý muốn của Chúa nhiều hơn. 그래서 하나님의 뜻에 따라 그리스도인의 합당한 모습으로 힘있게 기쁘게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và Chúa ơi, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con có thể sống một đời sống có sức mạnh và sống một đời sống xứng đáng với ân huệ của Chúa. 그리고 아직 구원받지 못한 저의 가족분들 하루속히 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để những người thân trong gia đình của chúng con, những người vẫn chưa đón nhận được sự cứu rỗi sẽ mau chóng đón nhận được sự cứu rỗi. 이곳 베트남 지역에 하노이 지역에 이루어진 많은 영혼들이 있습니다. Và ở tại Việt Nam này cũng như tại khu vực Hà Nội này vẫn còn rất nhiều những linh hồn vẫn chưa đón nhận được sự cứu rỗi. 저희를 통해서 그 많은 영혼들이 또 주님의 은혜를 알고 구원받을 수 있도록 저희를 사용해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ, ngài sử dụng chúng con để thông qua chúng con những linh hồn đó, những linh hồn xung quanh chúng con có thể nhận biết được ân huệ của Đức Chúa Trời và có thể đón nhận được sự cứu rỗi. 저희는 연약하고 어리석을 때가 많습니다. Và có nhiều lúc chúng con rất là ngu dại và dại dột. 어려운 상황에 집중하는 것이 아니라 주님의 말씀을 더욱 의지할 수 있는 믿음을 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy cho phép chúng con có được đức tin để chúng con không nhìn vào hoàn cảnh mà chỉ nhìn vào lời của Chúa mà thôi. 또 베트남에 있는 교회들 또 선교회 모임들이 주님의 은혜 안에서 더욱 성장할 수 있도록 하나 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để các hội thánh ở Việt Nam cũng như các nhóm họp ở Việt Nam có thể mau chóng được đứng vững trong lời của Chúa. 한국에 있는 서수원 교회 계룡교회가 더욱 사랑으로 하나가 되어서 주님의 맡은 귀한 사명, 복음 전하는 일에 부족함이 없도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để hội thánh Kerong cũng như hội thánh Sosuon có thể trở nên một bằng tình yêu thương của Chúa, có thể trở nên vững mạnh hơn để có thể can đảm truyền giao về tin lành của Chúa. 오늘 이 시간 이 부족한 자의 입술을 주장하여 주셔서 하나님 말씀만이 온전히 나타날 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, thì giờ đây, nguyện xin Chúa ngài ở cùng trên môi miệng của người giao giảng về lời của Chúa để không có điểm gì thiếu sót để có thể giao giảng tốt về lời của Chúa. 이 시간 온전히 주 성령님께만 의지합니다. Và chúng con chỉ mong muốn rằng thì giờ này
chỉ có Đức Thánh Linh ở cùng với chúng con. 또 우리 중에 어려움 가운데 있다면 그 가운데서 주님의 뜻을 더욱 발견할 수 있도록 도와주시옵소서. Và nếu như trong chúng con còn có những người đang gặp khó khăn, vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để các anh chị em có thể phát hiện được ý muốn của Chúa trong hoàn cảnh đó. 어려움에 집중하기보다는 그 가운데 함께 하시는 주님을 바라볼 수 있는 영적인 눈을 더욱 열어주시길 부탁드리겠습니다. Và chúng con nhờ cậy Chúa, vậy xin Chúa hãy mở mắt về phía mặt tâm linh của chúng con nhiều hơn, để chúng con ở trong hoàn cảnh khó khăn không nhìn vào hoàn cảnh khó khăn đó mà chỉ hướng đến Chúa mà thôi. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 네, 성경 찾겠습니다. 출애굽기입니다. Chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh ạ, sách Xuất Ai Cập Ký ạ. 14장입니다. Sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 14 ạ. 출애굽기 14장입니다. Sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 14. 몇 구절 함께 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau đọc mấy câu trong này ạ. 먼저 1절로 3절입니다. Trước tiên là từ câu 1 cho đến câu 3. 여호와께서 모세에게 일러 가라사대 이스라엘 자손을 명하여 돌 쳐서 바다와 믹돌 사이에 비하이로답 곧 바알스본 맞은편 바닷가에 장막을 치게 하라. 바로가 이스라엘 자손에 대하여 말하기를 그들이 그 땅에서 아득하여 광야에 갇힌 바 되었다 할지라. 7절로 8절입니다. Từ câu 7 đến câu 8 ạ. 특별 병거 600승과 애굽의 모든 병거를 바라니 장관들이 다 거느렸더라. 여호와께서 애굽 왕 바로의 마음을 강팍해 하셨으므로 그가 이스라엘 자손의 뒤를 따르니 이스라엘 자손이 담대히 나갔습니다. 10절로 14절입니다. Từ câu 10 cho đến câu 14 ạ. 바로가 가까워 올 때 이스라엘 자손이 눈을 들어본즉 애굽 사람들이 자기 뒤에 미친지라. 이스라엘 자손이 심히 두려워하여 여호와께 부르짖고 그들이 또 모세에게 이르되 애굽에 매장지가 없으므로 당신이 우리를 이끌어내어 이 광야에서 죽게 하느냐? 어찌하여 당신이 우리를 애굽에서 이끌어내어 이같이 우리에게 하느냐? 우리가 애굽에서 당신에게 구할 말이 이것이 아니뇨? 이르기를 우리를 버려두라. 우리가 애굽 사람을 섬길 것이라 하지 아니하더뇨? 애굽 사람을 섬기는 것이 광야에서 죽는 것보다 낫겠노라. 모세가 백성에게 이르되 너희는 두려워하지 말고 가만히 서서 여호와께서 오늘날 너희를 위하여 행하시는 구원을 보라. 너희가 오늘 본 애국 사람을 또다시는 영원히 보지 못하리라. 여호와께서 너희를 위하여 싸우시리니 너희는 가만히 있을지어다. 21절, 22절입니다. Từ câu 21 đến câu 22 ạ. 모세가 바다 위로 손을 내어 민대 여호와께서 큰 통풍으로 밤새도록 바닷물을 물러가게 하시니 물이 갈라져 바다가 마른 땅이 된지라. 이스라엘 자손이 바다 가운데 육지로 행하고 물은 그들의 좌우에 벽이 되니. 마지막으로 30절, 31절 함께 읽겠습니다. Và cuối cùng chúng ta cùng đọc câu 30 và câu 31 ạ. 그날에 여호와께서 이같이 이스라엘을 애굽 사람의 손에서 구원하시매 이스라엘이 바닷가에 애굽 사람의 시체를 보았더라. 이스라엘이 여호와께서 애굽 사람에게 베푸신 큰 일을 보았으므로 백성이 여호와를 경외하며 여호와와 그 종 모세를 믿었더라. 출애굽기 14장에는 유명한 출애굽 사건이 기록되어 있습니다. Và trong sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 14 này thì đã được ghi chép về sự kiện Xuất Ai Cập Ký nổi tiếng của dân sự Israel. 성경에 기록된 놀라운 사건 중에 하나가 바로 출애굽 사건입니다. Và trong sách Kinh Thánh thì một trong những sự kiện nổi tiếng nhất đó chính là sự kiện về Xuất Ai Cập Ký. 하나님께서는 출애굽 사건을 통해서 하나님이 살아계심을 증명하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã thông qua sự kiện Xuất Ai Cập này để có thể chứng minh về Đức Chúa Trời hằng sống. 하나님의 능력으로 하나님이 살아계시다는 것을 직접 보여주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã cho thấy trực tiếp về Đức Chúa Trời là đấng hằng sống và năng lực của Đức Chúa Trời. 그 부분은 우리가 전도 집회 때 이미 확인했습니다. Và những cái phần đó thì chúng ta đã được tìm hiểu trước hội thảo Kinh Thánh rồi. 그래서 오늘은 전도 집회 때 배웠던 그 출애굽 사건의 사실 여부와 증거에 대해서는 다루지 않겠습니다.
Vì vậy nên ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ về sự kiện Xuất Ai Cập ký này mà chúng ta đã được học ở hội thảo Kinh Thánh tuần trước, về việc chứng cớ và nó có là sự thật hay là không phải là sự thật. 네, 사실 확인했는데 한 번 더 확인할 필요 없잖아요. Nếu như đã kiểm chứng đó là sự thật rồi thì chúng ta cũng không cần thiết phải kiểm tra nó là thật hay là giả nữa. 증거 봤는데 한 번 더 볼 필요 없습니다. Bởi vì chúng ta đã được nhìn thấy chứng cớ rồi cho nên chúng ta không cần thiết phải tìm hiểu. 하지만 오늘은 출애굽 사건을 통해서 우리 그리스도인들이 얻을 수 있는 교훈에 대해서 한번 살펴보겠습니다. Thế nhưng ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu để thông qua sự kiện Xuất Ai Cập này chúng ta có thể đón nhận được bài học như thế nào. 2절 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 2 ạ. 이스라엘 자손을 명하여 돌쳐서 바다와 밑돌 사이의 비하이롯 앞 곧 바알스본 맞은편 바닷가에 장막을 치게 하라. trên bờ biển. 혹시 쉽게 이해되지 않는 단어 보이십니까? Không biết là mọi người có nhìn thấy một cái từ mà khó để hiểu được không ạ? Ở trong câu 2 좀 어려운 단어 보이십니까? chúng ta có nhìn thấy một cái từ khó hiểu không ạ? 돌쳐서라는 단어가 있습니다. Ở trong này có một từ đó là quay lại. 아, 저만 이해가 안 됐을까요? Có 돌쳐서. phải tôi là không khó hiểu về từ này không ạ? Cái từ quay lại ạ. 돌쳐서라는 말은 이렇게 한 방향으로 가고 있는 것을 확 틀어버리는 겁니다. Cái từ quay lại ở đây đó chính là đang đi một phương hướng nào đó thế nhưng quay ngoắt sang một phương hướng khác. 그러니까 이대로 가고 있는데 잠깐 옆으로 트는 것은 돌쳐서가 아닙니다. Ở đây đó chính là đang đi một cái phương hướng nào đó thì 이렇게 가다가 살짝 방향을 트는 것은 돌쳐서가 아닙니다. cái việc mà đang đi thẳng thế này nhưng mà chỉ đi rẽ sang một chút thôi thì đấy cũng không phải là gọi là quay lại. 베트남어는 확실히 나왔어요. 꽈일라이라고. Và tiếng Việt của chúng ta thì cái từ này được phiên dịch một cách chính xác đó chính là quay lại. 우리 택시 탈 때 많이 쓰시죠? 한국 분들도. Và các anh chị em Hàn Quốc khi mà đi taxi thì thường xuyên sử dụng đúng không ạ? 네. 돌쳐서라는 것은 방향이 확 틀어진 겁니다. Cái từ quay lại ở đây đó chính là quay ngoắt lại phía sau. 이스라엘의 출애굽 경로가 갑자기 확 바뀐 것입니다. Và cái lộ trình xuất Ai Cập của dân Israel đang đi mà tim quay ngoắt lại, đổi hướng. 네, 하나님께서 그렇게 명하셨습니다. Và Đức Trời đã mệnh lệnh như vậy. 자, 지금 이스라엘은 애굽에서 나오는 길입니다. Và bây giờ dân sự Israel đang đi ra khỏi Ai Cập ạ. 애굽에서 노예 생활하던 이스라엘을 하나님은 모세를 통해서 건져 주십니다. Và dân sự Israel là dân đang thực hiện đời sống làm nô lệ ở đất nước Ai Cập. Thế nhưng Đức Trời đã thông qua Môi-se mà giải cứu họ. 애굽의 바로 왕이 처음에는 모세의 말을 듣지 않았습니다. Và ban đầu thì vua của Ai Cập là Pharaoh đã không có lắng nghe lời của Môi-se. 그래서 10가지 재앙을 내리셨습니다. Vì vậy cho nên là Đức Chúa Trời đã giáng 10 tai vạ xuống. 그리고 마지막에 장자 재앙까지 내리셨습니다. Và cuối cùng thì Đức Trời đã giáng cả tai vạ, đó chính là các con trưởng nam phải chết. 그래서 바로가 바로 포기를 했습니다. Vì vậy cho nên là Pharaoh cũng đã mau chóng cho đi. 그래서 이스라엘 백성들을 보내줬습니다. Vì vậy cho nên là vua Pharaoh lúc đó đã gửi dân Israel đi. 자, 그래서 지금 애굽에서 벗어 나오는 길에 하나님께서 이스라엘 가는 방향을 확 틀어버리신 겁니다. Và lúc này thì dân sự Israel đang đi ra khỏi Ai Cập rồi và đang trên đường đi. Thế nhưng Đức Trời đã nói với họ là hãy quay lại, 즉 quay đổi phương hướng. 하나님께서 그 방향을 틀어주지 않으셨다면 이스라엘은 그 비하이롯 바알스본 앞 바다에 진치지 않았을 겁니다. Và nếu như lúc đó Đức Trời không có phán là hãy quay đổi phương hướng, quay lại thì có lẽ là những cái sự kiện xảy ra ở trước biển đỏ đã không thể xảy ra. 뿐만 아니라 하나님은 이스라엘 백성에게 장막을 치라고 하십니다. Và không chỉ như thế, Đức Trời còn nói với dân sự Israel rằng hãy đóng trại ở đó nữa. 그 장소가 어떤 곳인지 우리가 확인해 보면 조금 황당할 수밖에 없습니다. Và nếu như chúng ta thử kiểm tra xem cái vị trí đó là vị trí như thế nào thì có lẽ chúng ta chỉ có thể bàng hoàng mà thôi. 좋은 시대니까 지도를 통해서 확인해 보겠습니다. Tại vì bây giờ là thời đại rất là tốt cho nên chúng ta hãy thử kiểm tra trên bản đồ ạ. 잘 보이시죠? Mọi người nhìn rõ đúng không ạ? 먼저 우리 교회당이 여기 있습니다. Trước tiên thì hội thánh của chúng ta có ở đây ạ. 조심하십시오. 어지러울 수 있습니다. 너무 빠르니까. 자, 여기 가든입니다. 아유, 여기 우리 교회죠. 여기 있습니다. 우리 지금. 네, Hội thánh 여기. của chúng ta bây giờ đang có ở đây ạ. 자, 그 하나님께서 이스라엘을 백성을 인도해 주신 그 바닷가 앞으로 가보겠습니다. Chúng ta hãy đi đến cái chỗ trước biển mà Đức Trời dẫn dắt dân sự Israel đến ạ.
여기입니다. Chính là ở đây ạ. 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào đây ạ. 여기. Ở đây ạ. 앞은 바다, 뒤는 산. Đằng trước là biển còn sau là núi. 여러분이 지금 여기 계시다면 어떻게 말씀하시겠습니까? Nếu như bây giờ các anh chị em mà có mặt ở vị trí này thì sẽ nói như thế nào ạ? 와, 바다다. Ôi biển, 뒤는 산이네. ôi đằng sau là núi nhỉ. 배산임수 지역이네. Đây là một địa thế rất là đẹp, đó chính là núi gối đầu và sông ở trước mặt. 아, 너무 좋다. Ôi rất là tốt. 마치 하롱베이 티톱 섬 같구나. Ôi quả nhiên giống như là đảo TikTok ở Vịnh Hạ Long. 그러시겠습니까? Có thể như thế không ạ? 군사적인 측면에서 보면 이 지역은 정말 위험한 지역입니다. Thế nhưng nếu như nhìn vào phía mặt diện về phía mặt quân sự thì cái địa điểm này đó chính là một địa điểm có cái hành động tự sát mình. 보십시오. 길이 하나입니다. 길이 하나요. Con đường chỉ có một mà thôi. 이쪽으로 저기 들어온다면 영락없이 죽을 수밖에 없습니다. Và nếu như đi vào cái con đường này thì chỉ có thể là chết mà thôi. 돌아갈 길이 없습니다. Bởi vì không có con đường để đi ra nữa. 뒤는 바다입니다. Đằng sau lại là biển nữa. 게다가 이스라엘 백성들은 400년 동안 노예 생활을 했기 때문에 전투에 대한 경험이 전혀 없습니다. Thêm vào đây thì dân sự Israel tại vì đã sống một đời sống 400 năm làm nô lệ cho nên cũng chưa có trải nghiệm kinh nghiệm về chiến sự quân sự. 이스라엘 백성은 불안했을 겁니다. Có lẽ lúc này thì dân sự Israel đã rất là bất an. 그죠? Đúng không ạ? 갑자기 예상치 못한 방향으로 이동하셨거든요. Bởi vì đột nhiên họ lại phải di chuyển sang một phương hướng mà họ chưa từng tưởng tượng trước được. 그리고 장막을 치게 하십니다. Và Chúa lại còn nói rằng là hãy đóng trại nữa. 위치를 정해 주시고 그 위치에 거하라고 하신 겁니다. Chúa đã định ra cái vị trí đó và nói với họ rằng hãy ở vị trí đó. 납득은 되지 않지만 하나님께서 그렇게 하라고 하셨다면 이유가 있는 겁니다. Không cần thiết phải thuyết phục để ở đó, thế nhưng mà Đức Trời đã nói rằng là hãy ở đó, mệnh lệnh như thế cho nên là họ sẽ phải ở đấy mà 우리 không có lý do. 그리스도인의 인생도 그렇습니다. Và đời sống của những cơ đốc nhân như chúng ta cũng như vậy. 예상치 못한 방향으로 하나님께서 우리의 인생의 길을 확 틀어버리실 때가 있습니다. Cũng có những lúc mà Đức Trời dẫn dắt đời sống, con đường về đời sống, cuộc đời của chúng ta đang đi một phương hướng này, thế nhưng đang lại quay ngoắt sang một phương hướng khác. 그런데 그 방향이 내가 봤을 때는 전혀 좋지 않은 방향일 수도 있어요. Và thế nhưng mà cái phương hướng đó thì có thể là khi chúng ta nhìn vào không phải là một phương hướng tốt. 그리고 장막을 치라고 하십니다. Và Chúa ở đây cũng đã nói rằng là hãy đóng trại. 그 위치에 거하라고 하시는 겁니다. Và Chúa cũng đã nói rằng là hãy ở tại vị trí đó. 하나님께서 내게 어떤 위치를 주시는 겁니다. Và Đức Trời đã ban cho chúng ta một cái vị trí nào đó. 어떤 회사일 수도 있고요. Cũng có thể là ở vị trí ở một công ty nào đó. 교회에서 어떤 직분일 수도 있습니다. Và cũng có thể Chúa ban cho chúng ta một chức phận nào đó ở trong hội thánh. 또 어떤 상황일 수도 있습니다. Và cũng có thể là một hoàn cảnh nào đó. 거기에는 이유가 있습니다. Và ở đó thì có cái lý do. 나는 모르겠지라도 하나님께서 그렇게 인도하셨다면 거기에는 이유가 있는 겁니다. Mặc dù thì bản thân mình không có biết, thế nhưng nếu như Chúa đã dẫn dắt mình cái vị trí đó thì có cái lý do ở đó. 바로 왕은 첩보 병으로부터 이스라엘이 여기에 진을 쳤다는 소식을 들었을 겁니다. Và vua Pharaoh thì lúc này đã được lắng nghe về tin tức là Israel đang đóng trại trước mặt biển thông qua những người lính tình báo của mình. 왕이시여, 이스라엘이 잘 가다가 방향을 틀었습니다. Vua ơi, dân Israel đang đi rất là nghênh ngang như thế, thế nhưng họ lại đi sai mất phương hướng rồi. 그리고 바알스본 맞은편 바닷가에 진을 쳤습니다. Và chúng thì đang đóng trại trước Phi-hahirot giữa Mít-đôn và biển. 바로가 그 얘기를 듣고 어떤 생각을 했을까요? Và lúc này khi mà vua Pharaoh nghe cái tin tức đó thì đã có suy nghĩ gì ạ? 갇혔네, 갇혔어. Ồ, họ đã bị bắt rồi, đã bị nhốt rồi. 가길 어딜 가? Con đường để đi ở đâu nữa? 생각이 있는 거야, 없는 거야? Chúng có biết suy nghĩ hay là không biết suy nghĩ? 가서 처치해버려야겠다. Chúng ta sẽ phải đi đến để loại trừ chúng. 10가지 재앙으로 당한 것만 생각하면 화가 나 죽겠어. Bây giờ nghĩ lại đến 10 tai vạ đã phải gánh chịu trong thời gian qua, vẫn còn thấy tức giận, bây giờ phải đi đến. 드디어 내 큰아들의 원수를 갚는 날이 왔구나. Cuối cùng thì mối thù để trả cho con trai lớn của mình đã tới rồi. 출애굽기 14장 5절로 6절입니다. Đoạn 14 từ câu 5 đến câu 6 á. 함께 읽겠습니다. Câu 5 đến câu 6 chúng ta cùng đọc ạ.
혹이 백성의 도망한 것을 애굽 왕에게 고하매 바로와 그 신하들이 백성에 대하여 마음이 변하여 가로되 우리가 어찌 같이 하여 이스라엘을 우리를 섬김에서 놓아 보내는고 하고 바로가 곧 그 병거를 갖추고 그 백성을 데리고 가일세. 우리도 성경을 읽으면서 의문점이 듭니다. Và khi mà chúng ta đọc về Kinh Thánh thì chúng ta cũng sẽ có những cái mang theo những cái điểm mà nghi vấn. 아니 바로에게 놓아주실 때는 언제고 왜 또 위험한 상황을 허락하시는 거지? Tại sao đã cho thoát khỏi Pharaoh rồi, thế nhưng tại sao Chúa lại ban cho cái hoàn cảnh khó khăn hơn ạ? 왜 바로에게 쫓기게 하시는 거지? Tại sao Chúa lại làm cho Pharaoh đuổi theo ạ? 왜 이렇게 위급한 상황을 허락하시는 걸까? Tại sao Chúa lại cho phép cái hoàn cảnh nguy cấp và khẩn cấp như vậy? 이유가 있습니다. Có cái lý do. 이스라엘 백성에게 위급한 상황을 허락하신 하나님의 선한 뜻이 있습니다. Bởi vì có cái ý muốn rất là thiện của Đức Trời khi mà Chúa ban cho dân sự Israel cái hoàn cảnh khẩn cấp như vậy. 하나님만 바라보게 하기 위함입니다. Đó là để cho dân sự Israel chỉ có hướng đến và thấy Đức Chúa Trời mà thôi. 사람은 진짜 절박한 상황에서만 하나님을 바라봅니다. Con người thì khi phải rơi vào cái hoàn cảnh thực sự rất là khẩn cấp và nguy cấp thì mới nhìn và hướng đến Đức Chúa Trời. 어느 정도 절박하지 않으면 자기 방식대로 해결해 보려고 하거든요. Bởi vì nếu như không phải là cái mức độ là hoàn cảnh rất là nguy cấp thì con người sẽ tự giải quyết bằng năng lực của bản thân mình. 그런데 정말 극한 상황이 되면 사람은 하나님을 바라봅니다. Thế nhưng thực sự khi rơi vào cái hoàn cảnh rất là nguy cấp và khó khăn thì con người mới thấy và nhìn lên Đức Chúa Trời. 절박한 상황을 하나님이 허락하신 이유가 있습니다. Có cái lý do mà Đức Trời mới ban cho cái hoàn cảnh khẩn cấp như vậy. 그 절박한 상황에서 하나님만 바라보게 하시는 겁니다. Và trong cái hoàn cảnh khó khăn đó là để cho con người chỉ nhìn vào Đức Chúa Trời mà thôi. 그리고 그 상황을 넘어가게 해주심으로 그 하나님의 능력을 믿고 하나님을 더 바라보게 하시는 거예요. Và khi mà đã vượt qua được cái hoàn cảnh khó khăn khẩn cấp đó thì sẽ thấy được, sẽ tin được chắc chắn vào Đức Chúa Trời và thấy được năng lực của Đức Chúa Trời. 그러한 사건들을 통해서 하나님을 더욱 의지하고 하나님을 더욱 신뢰하게 하기 위함입니다. Và để cho chúng ta thông qua những cái hoàn cảnh khó khăn đó để có thể tin cậy vào Đức Trời nhiều hơn và vâng phục Đức Trời nhiều hơn. 31절입니다. Ở câu 31 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 31 chúng ta cùng đọc ạ. 이스라엘 여호와께서 애굽 사람들에게 베푸신 큰 일을 보았으므로 백성이 여호와를 경외하며 여호와 그종 모세를 믿었더라. 큰 일을 보았으므로 여호와를 경외하며 그종 모세를 믿었더라. Khi mà đã chứng kiến công việc kinh khiếp thì mới kính sợ và tin kính Đức Chúa Trời. 출애굽기 14장의 결론입니다. Và đây chính là kết luận của đoạn 14 Xuất Ai Cập Ký. 홍해 사건의 결론입니다. Và đây chính là kết luận của sự kiện vượt qua biển đỏ. 믿음을 더해 주시려고 하신 것이 하나님의 계획이었습니다. Và kế hoạch của Đức Chúa Trời đó là để cho họ có thể tin, có đức tin vững hơn vào Đức Chúa Trời. 하나님께서 절망을 허락하셨다면 절망 가운데서 하나님의 은혜를 경험하게 하시려는 하나님의 선한 손길입니다. Và con đường thiện lành của Đức Chúa Trời đó chính là ban cho con người một cái hoàn cảnh tuyệt vọng để cho con người thông qua cái hoàn cảnh tuyệt vọng đó tin cậy với Đức Trời, và khi mà đã trải qua được cái hoàn cảnh tuyệt vọng đó thì có thể kính sợ Đức Trời nhiều hơn và tin kính Đức Trời nhiều hơn. 자, 그런데 그 상황에서 이스라엘 사람들의 마음 상태는 어땠는가 한번 보겠습니다. Và chúng ta hãy thử xem là tấm lòng của dân sự Israel lúc đó như thế nào. 10절입니다. Ở câu 10 ạ. 10절 함께 읽겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. 바로가 가까워 올 때 이스라엘 자손이 눈을 들어 본즉 애굽 사람들이 자기 뒤에 미친지라. 이스라엘 자손이 심히 두려워하여 여호와께 부르짖고 여호와께 부르짖었습니다. Ở đây họ đã kêu van Đức Giê-hô-va. 심히 두려워하여 여호와께 부르짖었습니다. Vì họ vô cùng kinh hãi cho nên mới kêu van Đức Giê-hô-va. 그리고 또 하나의 반응이 있는데요. Và cũng có thêm một phản ứng của họ nữa ạ. 11절입니다. Đó chính là câu 11 ạ. Họ nói với Môi-se, ở Ai Cập không đủ mồ chôn hay sao mà ông đem chúng tôi vào chết trong hoang mạc này? Ông đưa chúng tôi ra khỏi Ai Cập để làm gì chứ?
왜 우리를 이끌어내어 이같이 우리에게 하느냐? Tại sao ông đưa chúng tôi ra đây để làm gì? 하나님께 부르짖으면서 하나님의 사람에게 원망하고 있습니다. Ở đây họ vừa kêu van Đức Chúa Trời, thế nhưng lại oán trách người của Đức Chúa Trời. 그렇다면 이 부르짖음은 어떤 부르짖음이었을까요? Thế thì cái sự kêu van ở đây là cái sự kêu van như thế nào ạ? 하나님께 부르짖는 기도를 하면서 하나님의 사람에게 원망하는 것이 가능할까요? Có thể nào mà vừa kêu van Đức Chúa Trời mà lại có thể vừa oán trách được người của Đức Chúa Trời không ạ? 그렇지 않습니다. Không được như vậy. 이 하나님에 대한 부르짖음은 믿음의 부르짖음은 아니었습니다. Cái sự kêu van ở đây đó chính là sự kêu van không phải bằng đức tin. 기도의 부르짖음도 아니었습니다. Và cũng không phải là sự kêu van là sự cầu nguyện đâu ạ. 단순히 절망과 한탄의 부르짖음으로 보입니다. Mà ở đây chúng ta có thể thấy được ở trong sự kêu van này đó chính là sự than thở và sự tuyệt vọng. 이스라엘은 절망하고 불평했습니다. Dân sự Israel đã tuyệt vọng và đã bất bình 믿음이 없기 때문입니다. vì họ đã không có đức tin. 그들은 믿음이 없었기 때문에 어려운 상황에서 절망하고 불평했습니다. Vì họ đã không có đức tin cho nên trong hoàn cảnh họ khó khăn họ đã bất bình và thất vọng. 믿음의 부르짖음과 절망의 부르짖음은 함께 나올 수가 없습니다. Bởi vì cái sự kêu van bằng đức tin ở đây không thể nào xuất hiện cùng với cái sự kêu van bằng việc không có đức tin được. 가족 전도의 믿음이 있으면 그 전도하는 어려운 상황에 대한 절망의 간증이 나오지 않습니다. Và nếu như có đức tin về việc truyền giảng cho gia đình thì sẽ không có việc xuất hiện lời làm chứng tuyệt vọng về sự truyền giảng. 가족 전도를 약속하신 하나님의 말씀을 믿는다면 낭망하고 절망하지 않습니다. Và nếu như có đức tin rằng Đức Chúa Trời sẽ cứu rỗi cho gia đình của mình về công việc truyền giảng cho gia đình của mình thì cũng sẽ không có thất vọng và chán nản. 머리 대신 주님에 대한 믿음이 있다면 주님의 몸된 교회에 대한 교회의 어려운 상황에 불평하거나 원망하지 않습니다. Và nếu như có đức tin về Chúa là đầu và thì chúng ta cũng sẽ không có việc đó là than vãn về hoàn cảnh khó khăn của hội thánh là thân thể của Chúa được. 주님이 인도하시는 교회니까 무슨 이유가 있을 거야. Tại vì là hội thánh là hội thánh thân thể của Chúa, được dẫn dắt bởi Chúa cho nên là rõ ràng là có lý do gì đó. 그렇게 믿는 겁니다. Và chúng ta tin như vậy. 일꾼을 세우시는 주님을 믿으면 일꾼들에 대한 불평과 원망이 없습니다. Nếu như tin Chúa là đấng đã xây dựng lên người thợ làm việc cho Chúa thì chúng ta cũng sẽ tin vào người thợ mà Chúa đã xây dựng nên. 믿음은 신뢰로 가고 불신은 절망으로 갑니다. Bởi vì đức tin thì đi đến sự tin tưởng, còn sự bất tin thì sẽ đi đến sự tuyệt vọng. 믿음은 바라보게 하고 불신은 한탄하게 합니다. Đức tin thì khiến cho chúng ta nhìn và hướng đến Đức Chúa Trời, còn bất tin thì chỉ làm cho bị than vãn mà thôi. 믿음의 부르짖음과 절망의 부르짖음이 절대 같이 나올 수가 없어요. Vì vậy cho nên là cái sự kêu gọi mà bằng đức tin với sự kêu than vãn ở đây không thể nào có thể xuất hiện cùng với nhau được. 불신과 원망이 가득했던 이스라엘은 뒤에 쫓아오는 애굽 군대를 쳐다봤습니다. Và dân sự Israel là những kẻ bất tin này đã quay lại nhìn lại những người dân quân lính Ai Cập đang đuổi theo mình. 모세는 누굴 쳐다봤습니까? Và thế nhưng Môi-se thì đã nhìn ai ạ? 모세는 누굴 쳐다봤습니까? Môi-se đã nhìn và hướng đến ai ạ? 모세는 하나님을 쳐다봤습니다. Môi-se đã nhìn hướng đến Đức Chúa Trời. 믿음의 차이입니다. Môi-se là một người đức tin. 믿음이 약한 사람은 사람을 보고 믿음이 있는 사람은 하나님을 봅니다. Những người có đức tin yếu thì nhìn vào con người, còn những người có đức tin thì sẽ nhìn vào Đức Chúa Trời. 믿음이 약한 사람은 상황을 보지만 믿음이 강한 사람은 하나님의 말씀을 기억합니다. Những người mà có đức tin yếu thì sẽ nhìn vào hoàn cảnh khó khăn, thế nhưng những người mà có đức tin thì sẽ nhìn và hướng đến Đức Chúa Trời. 상황으로 보면 정말 다급하잖아요. Và nếu như mà nhìn vào cái hoàn cảnh khó khăn thì càng trở nên cấp bách hơn. 애굽 군대가 여기 쫓아오는데 어떻게 살 수 있습니까? Và dân quân Ai Cập thì đang đuổi theo như thế này thì bây giờ thì sẽ phải làm như thế nào ạ? 그런데 그때 모세는 하나님의 말씀을 기억하고 하나님을 신뢰했습니다. Và lúc đó thì Môi-se đã ghi nhớ đến lời của Đức Chúa Trời và đã tin cậy vào Đức Chúa Trời. 하나님이 이렇게 말씀하셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã nói như thế này ạ. 출애굽기 6장입니다. Sách Xuất Ai Cập ký đoạn 6 ạ. 출애굽기 6장 8절입니다. Sách Xuất Ai Cập ký đoạn 6 câu 8 ạ.
찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 내가 아브라함과 이삭과 야곱에게 주기로 맹세한 땅으로 너희를 인도하고 그 땅을 너희에게 주어 기업을 삼게 하리라. 나는 여호와로라 하셨다라. 이때는요 10가지 재앙이 있기 전이에요. Và lúc này chính là lúc mà trước khi xảy ra 10 tai vạ. 그런데 하나님은 미리 말씀하셨습니다. Thế nhưng mà Đức Trời đã nói trước với họ. 너희를 애굽에서 출애굽시키고 광야를 통과하게 할 거다. Đó là các con sẽ được ra khỏi Ai Cập và đi vào trong hoang mạc. 아브라함, 이삭, 야곱에게 주신 그 약속의 땅으로 내가 너희를 인도할 거다 말씀하셨습니다. Và Chúa đã nói rằng là ta sẽ cho các con thông qua hoang mạc và vào vùng đất mà ta đã hứa thề ban cho Abraham, Isaac và Jacob. 모세는 하나님의 말씀을 있는 그대로 믿었고 하나님의 말씀을 기억했습니다. Và Môi-se thì đã cứ ghi nhớ và tin đúng y nguyên theo lời của Đức Trời đã phán và lời hứa mà Chúa đã phán như vậy. 여기 보시면 하셨다라 그랬잖아요. Và ở trong này thì Chúa đã nói rằng là ta đã thề ạ. 하셨다라는 모세가 이스라엘 백성한테 얘기를 했다는 겁니다. Ở đây thì đã nói đây thì có nghĩa đó chính là Môi-se đã nói về cái chuyện này với dân Israel rồi. 그렇잖아요. Có đúng không ạ? 그런데 이스라엘 백성은 그 말씀을 기억하지 못했습니다. Thế nhưng mà dân sự Israel lại không nhớ về cái lời nói của Đức Chúa Trời đó. 모세는 말씀을 믿었고 그 말씀을 기억하고 있었습니다. Thế nhưng Môi-se thì lại ghi nhớ lời hứa của Đức Trời và đã luôn luôn nhớ và tin tưởng nó. 그래서 모세는 여기서 죽지 않을 것이란 것을 확실하게 알고 믿고 있었습니다. Vì vậy cho nên khi mà đứng ở vị trí này thì Môi-se đã tin một cách chắc chắn về lời nói đó và tin rằng sẽ không chết ở vị trí này. 말씀을 그대로 믿었기 때문입니다. Bởi vì Môi-se đã cứ tin vào lời của Chúa y như vậy. 말씀을 믿는 사람은 어려움 가운데 당황하지 않습니다. Những người mà tin về lời của Đức Trời thì sẽ không bàng hoàng trong hoàn cảnh khó khăn. 말씀을 믿는 사람은 어려움 앞에서 허둥대지 않아요. Và những người mà tin vào lời của Đức Chúa Trời thì ở trong cái hoàn cảnh khó khăn họ sẽ không có than vãn. 말씀을 사랑하는 사람은 평안 가운데서 어려움을 뛰어넘는다고요. Và những cái người mà tin vào lời của Đức Trời thì sẽ vượt qua những cái hoàn cảnh, nhảy qua những hoàn cảnh khó khăn. 주의 법을 사랑하는 자에게는 큰 평안이 있으니 저에게 장애물이 없으리로다. Người nào yêu mến luật pháp của Đức Chúa Trời thì có được sự bình an vô sự và chẳng có điều gì cản trở họ. 그리스도인에게 어려움이 없습니까? Những cơ đốc nhân lại không có những khó khăn ạ? 우리가 고난이 없나요? Chúng ta không có khó khăn ạ? 있잖아요. Chúng ta có đúng không ạ? 장애물이 없는 게 아닙니다. Không phải là chúng ta sẽ không có những cái chướng ngại đâu ạ. 그럼에도 불구하고 주의 말씀을 사랑하는 자에게는 평안이 있습니다. Thế nhưng đối với những người mà bất chấp cả những cái chướng ngại vật đó và yêu mến luật pháp của Đức Trời thì sẽ có được sự bình an vô sự. 하나님을 신뢰하고 믿기 때문입니다. Bởi vì đã tin và tin cậy vào Đức Chúa Trời. 14장입니다. Chúng ta mở lại đoạn 14 ạ. 출애굽기 14장에는 이렇게 표시를 해두셔요. Chúng ta hãy đánh dấu cái đoạn 14 này vào ạ. 21절로 22절입니다. Từ câu 21 đến câu 22 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 21, câu 22 chúng ta cùng đọc ạ. 모세가 바다 위로 손을 내어민데 여호와께서 큰 동풍으로 밤새도록 바닷물을 물러가게 하시니 물이 갈라져 바다가 마른 땅이 된지라. 이스라엘 자손이 바다 가운데 육지로 행하고 물은 그들의 좌우에 벽이 되니. 네, 모세가 손을 바다 위로 내밀었고 바다가 갈라졌습니다. Và Môi-se đã giơ tay lên trên trước mặt biển như thế và biển đã được rẽ ra. 영화에서는 이렇게 표현을 했습니다. Và ở trong phim thì người ta đã biểu hiện cái cảnh đó như thế này ạ. 한번 보시고요. 여기에 오게티가 많습니다. Và chúng ta hãy thử nhìn vào đây và ở trong này có rất là nhiều điểm người ta làm sai sót ạ. 성경과 비교해서 어떤 점이 틀린 건지 한번 보면서 찾아보셔요. Chúng ta hãy thử nhìn vào nội dung của Kinh Thánh và nhìn vào cái đoạn phim này xem cái điểm gì là khác nhau ạ. 모세입니다. Đây là Môi-se, 평안하죠. rất là bình an đúng không ạ? 애국 군대가 쳐들어온다는 소식이 있습니다.
Và bây giờ có cái tin tức là dân Ai Cập đang đuổi theo, quân Ai Cập đang đuổi theo. 바로 왕입니다. Đó chính là vua Pharaoh. 방금 눈 보셨죠? 모세 쳐다보는 눈. Chúng ta có nhìn thấy mắt của Môi-se không ạ? Nhìn ở đâu ạ? 가만히 서서 여호와께서 오늘날 너희를 위하여 행하시는 구원을 보라. Các anh em hãy đứng im để xem sự giải cứu của Đức Giê-hô-va ngày hôm nay. 오게티 찾으셨어요? Chúng ta đã tìm thấy cái điểm sai ở đây chưa ạ? 첫 번째는 여기서 여기가 6km입니다. Trước tiên là ở cái giữa hai cái khoảng cách ở giữa hai cái tường biển thì nước biển chỉ là khoảng 6 km ạ. 이렇게 좁지가 않아요. Và cũng không thể có hẹp như thế này đâu ạ. 저렇게 좁으면 200만 명 이렇게 가야 됩니다. 옆으로. Nếu như mà chặt như thế này thì 6 triệu người dân Israel sẽ phải đi ngang nhau như vậy ạ. 그리고 바람이 큰 동풍입니다. Và gió ở đây là một cơn gió đông rất là mạnh. 동풍은 어디에서 어디로 부는 바람입니까? Và gió đông thì sẽ thổi từ phía nào đến ạ? 예? Từ phía nào ạ? 동풍은 어디에서 어디로 부는 방향이에요? Gió đông thì sẽ thổi từ phía nào đến ạ? 동쪽에서 부는 바람이죠. Sẽ thổi từ phía đông đến đúng không ạ? 여기 나침반 N자 보이시죠? Chúng ta có nhìn thấy cái N. định vị. 여기 북쪽이란 뜻입니다. 북쪽. Ở đây chính là phía bắc ạ. 그럼 여기가 북쪽이에요. Và nên là phía trên kia sẽ là phía bắc. 여기가 북쪽이면 여기가 동쪽이죠? Cái chỗ kia phía trên là phía bắc cho nên là ở phía ngang này sẽ là phía đông đúng không ạ? 잘 따라오고 계시죠? 그럼 여기가 서쪽입니다. Và cho nên là phía đối diện kia sẽ là phía tây. 그러면 바람이 여기서 이렇게 붑니까? 여기서 이렇게 붑니까? Thế thì gió sẽ thổi từ bên phía bên này sang hay từ phía bên kia sang ạ? 이쪽에서 불잖아요. Sẽ thổi từ bên kia sang phía đầu bên kia đúng không? 그러면 물이 여기서부터 갈라집니까? 이쪽에서부터 갈라집니까? Thế thì nước biển sẽ được rẽ ra từ phía mà có cái vách kia hay là từ phía bên kia sang ạ? 어느 쪽이요? Từ phía nào ạ? 물이 여기서부터 갈라져서 오는 거예요. Nước sẽ được rẽ ra từ bên phía này qua. 근데 아까 영화에서는 이쪽에서 갈라졌잖아요. Thế nhưng mà lúc nãy ở trong phim thì người ta lại quay đó là nước rẽ ra từ phía đầu bên kia sang. 성경 자세히 봐야 돼요. Chúng ta cần phải xem kỹ sách của Kinh Thánh. 자세히 봐야 됩니다. Chúng ta cần phải xem kỹ ạ. 자, 물이 이렇게 갈라져 왔습니다. Nước biển thì rẽ ra như thế này, đi dần dần thế này. 이스라엘 백성은 여기 있다가 자기 눈앞에서 바닷물이 갈라진 걸 봤습니다. Và tại vì dân sự sẽ đứng ở phía bên kia, cho nên là đã nhìn thấy cái điểm cuối cùng khi mà nước được rẽ ra. 즉, 바닷물은 이미 갈라져 오고 있었어요. Có nghĩa là nước biển đã được rẽ ra từ trước và đang đi đến cơ. 이스라엘은 볼 수도 없고 알 수도 없었지만 모세가 기도할 때 바닷물은 이미 갈라져 오고 있었습니다. Mặc dù dân sự Israel không biết và không nhìn thấy, thế nhưng từ khi mà Môi-se bắt đầu giơ tay và cầu nguyện thì nước đã được rẽ ra từ phía bên kia đến rồi. 근데 이쪽에서는 알 수가 없죠. Thế nhưng mà ở cái phía tây kia thì lại không thể biết được. 마지막에 눈앞에서 바닷물이 갈라졌을 때 그때 아는 겁니다. Và trong cái khoảnh khắc cuối cùng đó là nước được rẽ ra ở phía trước mặt họ thì họ mới nhìn được cái khoảnh khắc đó mà thôi.
하지만 하나님의 구원은 이미 시작되고 있었습니다. Thế nhưng sự cứu rỗi của Đức Trời thì đã được hoàn tất trước rồi. 모세가 손을 내밀었을 때부터 하나님은 이미 일하고 계셨다고요. Từ khi mà Môi-se bắt đầu giơ tay trên mặt biển thì từ lúc đó Đức Trời đã bắt đầu làm việc trước rồi. 하나님의 은혜입니다. Đây chính là ân huệ của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 은혜와 도우심이 즉시 오지 않을 수도 있어요. Cũng có những lúc mà sự cứu giúp và sự giải cứu của Đức Chúa Trời không có thể đến ngay nhanh chóng. 기도하는 즉시 어려움이 사라지는 게 아닙니다. Cũng không phải là cái hoàn cảnh khó khăn sẽ không còn nữa khi mà chúng ta ngay sau khi chúng ta cầu nguyện được. 하지만 한 가지 확실한 것은 하나님께서 우리의 기도를 들으시고 그 기도 우리의 기도에 응답하신다는 겁니다. Thế nhưng Đức Trời là cái điều rõ ràng ở đây đó chính là Đức Trời lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta và sẽ dần dần làm và giúp đỡ cho chúng ta. 우리의 인생의 고난 중에도 하나님의 동풍을 불어주시는 거예요. Và trong cuộc đời sống của chúng ta cũng có những lúc mà Đức Trời thổi những cơn gió đông cho chúng ta. 내 앞에서부터가 아니라 도착지부터. Không phải là từ ngay trước mặt chúng ta mà Chúa sẽ thổi từ phía điểm đích trước cơ ạ. 그래서 우리가 어려움을 만나지만 그 어려움을 겪고 보면 이유를 알게 됩니다. Vì vậy cho nên khi mà chúng ta gặp phải những cái hoàn cảnh khó khăn, mặc dù gặp phải hoàn cảnh khó khăn đó, thế nhưng khi mà đã trải qua được thì chúng ta sẽ biết được cái lý do. 아, 이래서 하나님이 이렇게 인도해 주셨구나. Hóa ra Đức Trời đã dẫn dắt mình như thế này. 아, 하나님이 이래서 이런 상황을 허락해 주셨구나. Đức Trời để làm cho mình được như thế này mà Chúa đã ban cho hoàn cảnh như thế này. 우리가 어려운 일이 생기면 기도합니다. Khi mà chúng ta nảy sinh cái hoàn cảnh khó khăn thì chúng ta cầu nguyện. 연약하고 믿음은 어리지만 기도합니다. Mặc dù có cái đức tin rất là yếu đuối thế nhưng chúng ta vẫn cứ cầu nguyện. 그런데 어려움이 지속될 때 하나님의 기도 응답이 없다고 생각하면 기도를 놔버립니다. Thế nhưng khi mà cái hoàn cảnh khó khăn cứ liên tục tiếp diễn kéo dài và việc chúng ta không đón nhận được sự ứng đáp về lời cầu nguyện thì chúng ta trở nên chán nản và từ bỏ. 기도 응답이 바로바로 나타나지 않는다고 실망하고 먼저 기도를 놔버리는 겁니다. Tại vì khi mà chúng ta cầu nguyện, chúng ta vẫn chưa đón nhận được sự ứng đáp về lời cầu nguyện đó và vẫn chưa thấy được cái sự ứng đáp đó cho nên chúng ta trở nên chán nản, thất vọng và đã từ bỏ việc cầu nguyện trước. 그래서 정말 끝까지 기도하면 하나님이 왜 그런 상황을 주셨는지 알게 됩니다. Thế nhưng nếu như chúng ta cứ cầu nguyện cho đến cùng thì chúng ta sẽ biết được cái lý do mà Đức Trời ban cho hoàn cảnh đó. 하나님이 나를 외면하신 게 아니구나. Hóa ra Đức Trời không có bỏ ngơ lời cầu nguyện của tôi. 내 기도에 응답하고 계셨구나. Đức Trời vẫn đang lắng nghe và ứng đáp cho lời cầu nguyện của tôi. 믿음으로 기도할 때 하나님의 동풍이 부읍니다. Nếu như chúng ta cầu nguyện bằng đức tin thì chúng ta sẽ thấy được cơn gió đông của Đức Chúa Trời. 어떤 문제도 해결할 수 있는 하나님의 동풍을 경험하게 돼요. Chúng ta sẽ được trải nghiệm về cơn gió đông của Đức Trời là đấng có thể làm được tất cả mọi việc. 자, 그럼 또 이렇게 생각해 볼 수 있습니다. Thế nhưng chúng ta cũng có thể suy nghĩ như thế này ạ. 왜 동풍이 불었을까? 서풍이 불었으면 어떻게 됐을까? Tại sao lại phải cứ thổi từ phía đông sang? Nếu như thổi từ phía tây sang thì sao ạ? 그런 생각 해보셨어요? Chúng ta thử suy nghĩ như vậy chưa ạ? 왜 서풍이 불지 않았을까? Tại sao lại không thổi từ bên phía tây sang ạ? 만약에 서풍이었으면 더 위험한 상황에 갇혔을 수 있어요. Bởi vì nếu như mà thổi từ bên phía tây sang thì sẽ phải gặp phải cái hoàn cảnh khó khăn hơn nữa. 자, 서풍이 분다면 바람이 여기서 이쪽으로 부는 겁니다. Nếu như thổi từ bên phía tây sang thì gió sẽ thổi từ bên phía tây này đi tới ạ. 이 뒤에는 이 애굽 군대들이 있습니다. Và bên ngay phía đằng sau này thì đã có quân lính của Ai Cập ạ. 혹시 멀리서라도 화살을 쏜다면요? Có thể là người ta sẽ bắn tên từ phía rất là xa. 200만 명이니까 아무데나 쏴도 맞을 수가 있어요. Nếu như mà gió mà thổi từ bên phía tây sang thì người ta đứng từ xa người ta bắn bừa thôi thì cũng có thể trúng vào 2 triệu người dân Israel đó. 멀리서 공격하지 못하게 막아주신 겁니다. Ở đây Chúa gió thổi từ phía đông sang để cho họ không có thể tấn công từ phía gần mà phải tấn công từ phía xa. 동풍이기 때문에 가까이 가지 않으면 죽일 수 없는 겁니다. Bởi vì là cơn gió đông cho nên nếu như họ không có đến gần thì không thể nào tấn công được. 서풍이면 또 문제가 있습니다. Nếu như mà là gió tây thì lại xảy ra vấn đề lớn. 출애굽기 14장 21절입니다. Đoạn 14 câu 21 ạ. 끝에 보시면 바다가 마른 땅이 된지라. Chúng ta nhìn vào ở phía cuối câu 21 ạ thì có nói rằng là nước sẽ ra biển thành đất khô ạ.
네. 서풍이면요. 여기서 이렇게 불면 바람이 불면서 서풍이 이렇게 붑니다. Nếu như là mà gió đông thì gió sẽ thổi và nước sẽ rẽ ra như thế này. 지금 위급한 상황이잖아요. Bây giờ là cái hoàn cảnh rất là nguy cấp, khẩn cấp ạ. 성격 급한 사람들 뛰어들었을까요? 안 들었을까요? Những cái người mà có tính cách rất là cấp bách thì sẽ chạy ra ngay hay là không chạy ạ? 갔을 거예요. Họ khi mà nước rẽ ra như thế thì họ sẽ chạy ra ngay. 근데 문제는 그러면 땅이 질퍽거립니다. Thế nhưng cái vấn đề ở đây đó chính là nếu như gió thổi từ phía tây thì mặt đất sẽ rất là trơn trượt. 갈라진 지 얼마 안 되기 때문에 들어가면 질퍽거립니다. Bởi vì nước vẫn chưa được rẽ ra bao lâu cho nên là mặt đất rất là trơn và có ẩm ướt. 그러면 더 위험한 상황이 될 수도 있습니다. Vì vậy cho nên cũng có thể sẽ trở thành cái hoàn cảnh rất là khẩn cấp. 근데 바람이 이쪽에서 불었기 때문에 바람이 불면서 땅을 건조시키면서 여기까지 오는 겁니다. Thế nhưng tại vì gió được thổi từ bên phía đông này sang cho nên khi nước biển được rẽ ra và gió sẽ thổi nước rẽ ra đến đâu thì gió sẽ thổi làm cho đất khô đến đấy. 그래서 이스라엘 백성들은 건조된 땅을, 이 마른 땅을 건널 수 있는 겁니다. Vì vậy cho nên dân sự Israel mới có thể đi bộ được trên đất khô. 근데 그 바람이 토네이도나 태풍 수준의 큰 바람은 또 아니었을 겁니다. Và cái cơn gió đông ở đây cũng có lẽ cũng không phải là những cơn gió mà như lốc xoáy đâu ạ. 지금 바람이 계속 불면서 옆에 바닷물을 잡아주고 있잖아요. Bây giờ gió thì gió đông cứ liên thổi và hai bên mặt biển thì cứ được để giữ được hai cái mặt nước đúng không ạ? 그럼 이스라엘 백성들은 바람을 맞으면서 걸어가야 되잖아요. Và dân sự Israel thì vẫn phải đi đối diện với cả gió ngược và cứ đi như vậy. 노인들도 갈 수 있어야 되고 애들도 갈 수 있어야 됩니다. Và cái cơn gió này cũng phải để cho người già, người trẻ cũng có thể đi được. 동물들도 건널 수 있어야 됩니다. Và cũng cần phải để cho động vật cũng có thể đi qua được. 바람이 너무 셌다면 맞바람을 맞으면서 걸어갈 수 없었을 거예요. Bởi vì nếu như mà cơn gió mà cái quá mạnh thì đón gió đi ngược gió như thế thì không thể nào đi qua được. 물을 가를 수 있는 바람이지만 이스라엘이 건널 수 있을 정도의 바람이었을 겁니다. Mặc dù là cơn gió có thể rẽ được biển ra, có mức độ rẽ được biển ra như thế nhưng cũng có cái mức độ đó là có thể làm cho cả người già, trẻ con và động vật có thể đi qua được. 하나님은 자비와 사랑이 놀라우신 분입니다. Và Đức Trời là đấng rất là từ bi và là đấng rất là có tình yêu thương lớn lao. 하나님이 얼마나 세심하게 은혜를 베푸시는지 모릅니다. Và Đức Trời là đấng ban cho cái ân huệ rất là tỉ mỉ, biết bao nhiêu mà chúng ta không thể biết được, tinh tế biết bao nhiêu mà chúng ta không thể biết được. 우리도 인생 중에서 홍해라는 바다를 만날 때가 있습니다. Và trong cuộc đời của chúng ta cũng có những lúc chúng ta gặp phải những cái hoàn cảnh giống như trước biển đỏ này. 어떻게 해야 될지 모르는 때가 있습니다. Cũng có những lúc mà chúng ta không thể nào không biết là phải làm như thế nào và giải quyết như thế nào. 그때는 원망할 때가 아니라 기도할 때입니다. Lúc đó không phải là lúc để chúng ta oán trách mà chúng ta phải là lúc để chúng ta cầu nguyện. 낭망할 때가 아니라 하나님의 말씀을 기억할 때입니다. Không phải là lúc để chúng ta nản lòng mà là lúc mà chúng ta cần phải ghi nhớ đến lời của Đức Chúa Trời. 기도하면서 하나님의 동풍을 기다려야 할 때입니다. Chúng ta phải vừa cầu nguyện và phải chờ đợi cơn gió đông của Đức Chúa Trời. 가족 전도, 결혼, 취업, 생활, 남들이 모르는 고민이 있으십니까? Chúng ta có những cái khó khăn về vấn đề truyền dành cho gia đình, kết hôn hay công việc, công ty mà người khác không biết không ạ? 기도하는데 당장 눈에 보이는 결과가 없으십니까? Có những lúc mà chúng ta đã cầu nguyện thế nhưng mà cái kết quả lại chưa được xuất hiện mà chúng ta thấy bằng mắt được, có không ạ? 다른 사람은 몰라도요. 하나님은 아셔요. Mặc dù người khác không có biết thế nhưng Đức Chúa Trời biết. 하나님은 아십니다. Đức Chúa Trời biết. 기다릴 때입니다. Chúng ta cần phải chờ đợi. 기다리면 하나님의 응답하심을 경험합니다. Nếu như chúng ta chờ đợi thì chúng ta sẽ được trải nghiệm về sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 얼마나 세세하게 응답하신지 몰라요. Và Chúa sẽ ban cho chúng ta sẽ trả lời cho chúng ta một cách tinh tế biết bao nhiêu mà chúng ta không biết được. 자, 이스라엘은 어리석게 하나님을 원망했습니다. Và dân sự Israel đã oán trách Đức Chúa Trời một cách ngu dại. 어떻게 원망했다고요? Họ đã oán trách như thế nào ạ? 어리석게 원망했습니다. Họ đã oán trách một cách ngu dại, dại dột. 원망과 불평은 하나님 앞에 큰 죄입니다. Và việc oán trách và bất bình trước mặt Đức Chúa Trời đó là tội lỗi lớn. 하나님께서는 이스라엘 백성과 함께하고 계시다는 것을 계속 보여주셨잖아요. Đức Chúa Trời đã liên tục cho họ thấy được rằng Đức Chúa Trời luôn luôn ở cùng với họ.
10가지 재앙이 있을 때 이스라엘이 있는 쪽은 안전했습니다. Và khi mà xảy ra 10 tai vạ như thế thì phía dân sự Israel đã được cái chỗ nơi ở của dân sự Israel đã được an toàn. 장자 재앙 때 6월절 양을 통해서 이스라엘 민족들은 그 장자들이 다 살았습니다. Và trong cái tai vạ thứ 10 đó là các con trừng nam phải chết thì dân sự Israel đã được an toàn nhờ việc đó là giết chiên con và bôi huyết chiên con trên trước cửa. 낮에는 구름 기둥, 밤에는 불 기둥으로 그들을 인도해 주셨습니다. Và Đức Trời cũng đã dẫn dắt họ ban ngày bằng trụ mây và ban đêm bằng trụ lửa. 지금 애굽 왕이 쫓아오는 상황에서도 구름 기둥, 불 기둥이 있었을까요? 없었을까요? Và trong hoàn cảnh là quân Ai Cập đang đuổi theo như thế này thì Đức Trời có dẫn dắt dân Israel bằng trụ mây và trụ lửa không ạ? 있었을까요? 없었을까요? Có hay là không ạ? 19절입니다. Ở câu 19 á. 이스라엘 진 앞에 행하던 하나님의 사자가 옮겨 그 뒤로 행하며 구름 기둥도 앞에서 그 뒤로 옮겨. Thiên sứ Đức Chúa Trời vốn đi trước trại quân của dân Israel đã di chuyển và đi phía sau, còn trụ mây cũng chuyển từ phía trước mặt họ ra phía sau. 구름 기둥을 보고 있었어요? Họ đã nhìn thấy trụ mây và trụ lửa chưa ạ? 하나님이 함께 하심을 보고 있었다고요. Họ đã nhìn thấy việc đó là Đức Trời đang ở cùng với họ. 하나님이 함께 하심을 보면서도 이스라엘은 원망하고 불평했습니다. Mặc dù họ đã nhìn thấy trực tiếp Đức Trời ở cùng với mình, thế nhưng họ vẫn oán trách và bất bình. 원망은 불신에서 나옵니다. Sự oán trách ở đây đó là đến từ việc bất tin. 원망은 지금까지 나를 인도해 주신 하나님의 인도하심을 불신한 겁니다. Việc oán trách ở đây đó chính là việc họ đã bất tin về việc đó là Đức Trời đã ở cùng với mình cho đến tận bây giờ. 원망은 나와 함께 계시는 하나님의 임재를 불신한 겁니다. Sự oán trách ở đây đó chính là bất tin về việc là Đức Trời có sự hiện diện của Đức Trời ở cùng với mình. 원망은 어떠한 상황에서도 나를 건져 주실 수 있는 하나님의 능력을 불신한 겁니다. Và sự oán trách ở đây cũng là sự bất tin về việc đó là Đức Trời là đấng luôn luôn giải cứu mình trong bất cứ hoàn cảnh nào. 원망은 좋은 것을 주시는 선하신 하나님의 성품을 불신하는 겁니다. Và sự oán trách ở đây cũng là việc bất tin về những phẩm hạnh của Đức Chúa Trời. 원망은 불신입니다. Sự oán trách ở đây đó chính là sự bất tin. 하나님의 인도, 임재, 능력, 성품을 불신하는 겁니다. Sự oán trách đó chính là bất tin về sự ở cùng của Đức Trời, sự hiện diện và cũng như là sự giúp đỡ của Đức Trời. 그거 안 믿는 사람의 특징 아닌가요? Và đây chẳng phải là đặc trưng của những người không tin hay sao ạ? 안 믿는 사람의 특징이잖아요. Đây chẳng phải là cái đặc trưng của người không tin hay sao ạ? 애굽 군대보다 하나님이 약하신 분이 아닙니다. Và 애굽 군대보다 하나님이 약하신 분이 아니에요. Đức Trời cũng không phải là đấng có thể yếu hơn cả quân sự Ai Cập được. 이스라엘과 함께 하신 하나님이 애굽 군대보다 약한 분이 아니라고요. Đức Trời đứng ở cùng với dân sự Israel, không phải là đấng yếu hơn quân đội Ai Cập được. 이스라엘은 불신했기 때문에 하나님을 원망했습니다. Vì dân sự Israel đã bất tin về Đức Chúa Trời cho nên họ đã oán trách. 하나님을 불평하는 것은 하나님을 원망하는 것은 정말 어리석은 겁니다. Và việc bất tin, oán trách và bất bình với Đức Chúa Trời đó chính là một việc ngu dại. 하나님을 원망하는 결과가 얼마나 비참한 줄 아십니까? Chúng ta có thể biết được cái kết quả việc bất bình, oán trách Đức Chúa Trời là thảm hại như thế nào không ạ? 고린도전서 10장 10절입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 10. 10 하니까 씩씩거리면서 원망하는 소리 같아요. Cô-rinh-tô 2 đoạn 10 câu 10 ạ. 예, 아재 개그, 고전 개그 아닙니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 10 câu 10 ạ. 고린도전서 10장 10절입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 10 câu 10 ạ. 고린도전서 10장 10절. Đoạn 10 câu 10. 함께 읽겠습니다. Đoạn 10 câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. 저희 중에 어떤 이들이 원망하다가 멸망시키는 자에게 멸망하였나니 저희는 저희와 같이 원망하지 말라. 출애굽한 이스라엘 백성들이 40년간 광야 생활했잖아요. Và ở trong sách Xuất Ai Cập ký thì đó là dân sự Israel đã phải thực hiện đời sống 40 năm ở hoang mạc đúng không ạ? 그 출애굽한 백성들이
성인 남자만 60만이고 다 합치면 애들, 아내들까지 합치면 한 200만 명 됩니다. Và dân sự Israel là những người mà đã xuất ra khỏi Ai Cập đó thì tổng số những người nam trưởng thành đó là 600.000 người ạ. 근데 출애굽한 200만 명 중에 하나님이 약속하신 가나안 땅에 몇 명 들어갔습니까? Thế nhưng mà trong 600.000 người nam trưởng thành đó thì có được mấy người đã được đi vào vùng đất Canaan lời hứa là đất của 몇 명 Chúa ạ? 들어갔습니까? Có mấy người ạ? 네, 2명이요. Có 2 người ạ. 여호수아, 갈렙. Đó chính là Giô-suê và Caleb. 근데 이 고린도전서 10장을 보면 왜 그들이 죽었는지 그 이유가 나옵니다. Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn vào sách đoạn 10 sách Cô-rinh-tô nhất thì chúng ta sẽ biết được cái lý do mà vì sao họ đã chết. 고린도전서 10장을 보면 그 이유를 알 수가 있습니다. Và khi chúng ta nhìn vào đoạn 10 sách Cô-rinh-tô nhất thì chúng ta có thể biết được lý do vì sao họ chết. 크게 세 가지입니다. Và có 3 lý do lớn ạ. 우상 숭배, Đó là chính là sự thờ thần tượng, 간음, đó chính là gian dâm, 원망과 불평. oán trách và bất bình. 우상 숭배하다가 3,000명 죽었습니다. Vì họ thờ cúng thần tượng cho nên là đã 3.000 người chết. 이게 출애굽기 32장에 나온 사건인데요. Và cái sự kiện này thì xuất hiện ở trong Xuất Ai Cập Ký đoạn 12 ạ. 모세가 시내 산에 올라갔다가 늦게 내려왔잖아요. Môi-se thì đi lên trên núi đi trên núi thế nhưng mà đã đi xuống rất là muộn. 하나님께 10계명 돌판받으러 시내산 올라갔다가 40일 만에 내려왔습니다. Và Môi-se đã đi lên trên núi để nhận cái 10 điều răn tảng đá 10 điều răn của Đức Trời và sau 30 ngày. 40일. Sau 40 ngày thì mới đi xuống ạ. 이스라엘 백성들 못 기다렸어요. Và dân sự Israel đã không thể chờ đợi được. 그리고 그 사람들이 금송아지 만들었습니다. Và lúc đó thì họ đã làm tượng bò bằng vàng. 그것 때문에 하루에 3,000명 죽었습니다. Và vì điều đó nên là 3.000 người dân Israel đã bị chết. 그리고 9절 보십시오. 9절. Chúng ta nhìn vào câu 9 ạ. 저희 중에 어떤 이들이 간음하다가 하루에 23,000명이 죽었나니 우리는 저희와 같이 간음하지 말라. 10장 8절. Đoạn 10 câu 8 ạ. Chúng ta chớ gian dâm như một số người trong họ, để chỉ trong một ngày có 23.000 người đã gục ngã. 이 민수기 25장에 나온 사건인데요. Và đây là sự kiện xuất hiện ở trong sách Dân Số Ký ạ. 이스라엘이 시딤이라는 곳에 머물렀다가 모압 사람들하고 음행을 합니다. Và dân sự Israel thì đã đi đến 모압 여자들하고 간음죄를 짓습니다. đã có cái hành động mắc cái tội gian dâm với lại người nữ Moab. 그날 23,000명 죽었습니다. Và trong ngày đó thì 23.000 người đã chết. 나머지는 왜 죽었습니까? Và thế thì còn những người còn lại thì vì sao họ lại chết ạ? 불평하고 원망하다가. Và khi mà họ đã oán trách và bất bình thì họ đã bị chết. 여러분은 불평하는 말을 많이 하십니까? 감사하는 말을 많이 하십니까? Các anh chị em nói lời bất bình nhiều hơn hay nói lời cảm tạ nhiều hơn ạ? 지난 한 주는 불평하는 말을 자주 하셨습니까? 아니면 감사의 기도를 더 드리셨습니까? Trong một tuần vừa rồi chúng ta có nhiều lời bất bình nhiều hơn hay là có nhiều lời dâng lời cầu nguyện nhiều hơn, cảm tạ nhiều hơn ạ? 여분요? 10명의 자식이 다 죽고 재산이 다 날아가고 몸에 악창이 났지만 하나님을 원망하지 않았습니다. Job, mặc dù 10 người con của ông đã bị chết và tất cả tài sản đều đã mất, thế nhưng Job cuối cùng cũng đã không có bất bình oán trách, 어리석게 원망하지 않았습니다. đã không oán trách một cách ngu dại. 하나님을 원망하는 것은 어리석은 거예요. Việc oán trách Đức Chúa Trời đó chính là việc ngu dại. 욥기 1장 22절입니다. Chúng ta mở sách Job đoạn 1 câu 22. 욥기 1장 22절입니다. Đoạn 1 câu 22. 제 성경으로는 761쪽입니다. Sách Kinh Thánh Việt Nam trang 556 ở giữa sách ạ. 욥기 1장 22절. Sách Job đoạn 1 câu 22. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 이 trong mọi việc 모든 đó, 일에 Job không 욥이 phạm tội và 범죄하지 chẳng nói điều 아니하고 gì xúc phạm 하나님을 đến 향하여 Đức Chúa Trời. 어리석게 원망하지 아니하리라. 어리석게 원망하지 않았습니다.
Ở đây đó là không nói điều gì xúc phạm Đức Chúa Trời, có nghĩa là không oán trách một cách ngu dại. 대단하죠. Rất là vĩ đại đúng không ạ? 성경은 기준을 제시합니다. Và ở đây đó chính là cho thấy được cái tiêu chuẩn của Kinh Thánh. 혹 내가 작은 일에 불평하고 작은 일에 원망하는 마음이 든다면 욥을 생각해 보셔요. Vì vậy cho nên nếu như chúng ta có cái tấm lòng oán trách nhỏ thôi, hay là cái tấm lòng bất bình nhỏ thôi, thì chúng ta hãy nghĩ đến câu chuyện của Gió. 아마 하나님이 우리에게 욥과 같은 그런 고난은 허락하지 않으실 겁니다. Có lẽ là Đức Trời cũng sẽ không cho phép chúng ta những cái khổ nạn giống như là Gió. 그리고 출애굽기 14장 30절입니다. Và chúng ta mở lại Xuất Ai Cập Ký đoạn 14 ạ. 출애굽기 14장 30절입니다. Sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 14 câu 30 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 30 chúng ta cùng đọc ạ. 그날에 여호와께서 이같이 이스라엘을 애굽 사람의 손에서 구원하심에 이스라엘이 바닷가에 애굽 사람의 시체를 보았더라. 맹렬한 기세로 쫓아오던 애굽 군대와 군사들이 다 죽었어요. Và tất cả những quân lính của Ai Cập, cả những chiến xa tài giỏi của Ai Cập thì cũng đã đều bị chết. 다 시체가 됐습니다. Tất cả đều trở thành xác chết. 그렇게 두려워하던 애굽 그 군대들이 다 죽었어요. Và tất cả những cái quân lính Ai Cập đáng sợ hãi như vậy đều đã chết hết rồi. 이스라엘 사람들이 한 가지는 확실하게 깨달았을 것 같습니다. Và có vẻ như là dân sự Israel đã chỉ nhận ra một điều rất là chắc chắn. 사람은 두려워할 존재가 아니구나. Đó chính là loài người không phải là sự tồn tại để sợ hãi. 후회했을지도 몰라요. Có thể là họ cũng sẽ hối hận. 그러면 하나님을 더 의지할 걸. Nếu như biết thế sẽ tin cậy vào Đức Trời nhiều hơn nữa. 하나님을 원망하지 말 걸. Nếu như biết như thế thì sẽ không oán trách Đức Trời. 사람은 두려워할 존재가 아닙니다. Loài người không phải là sự tồn tại để chúng ta sợ hãi. 사람은 두려워할 존재도 의지해야 할 존재도 아닙니다. Và con người cũng không phải là sự tồn tại để chúng ta sợ hãi, cũng như cũng không phải là sự tồn tại để chúng ta tin cậy. 하나님은요, 오직 하나님만 두려워하라고 하셨습니다. Và Đức Trời đã nói rằng là hãy chỉ có sợ hãi Đức Chúa Trời mà thôi. 몸은 죽여도 영혼은 능히 죽이지 못하는 자들을 두려워하지 말고 오직 몸과 영혼을 능히 지우기 멸하시는 하나님을 두려워하라. Đừng sợ những kẻ giết được thân thể mà không giết được linh hồn, nhưng thà sợ đấng có thể hủy diệt cả hồn lẫn xác trong hỏa ngục. 몸과 영혼을 능히 지우게 멸하시는 자 하나님을 두려워하라. Hãy sợ Đức Chúa Trời là đấng mà có thể hủy diệt cả hồn lẫn xác. 기억하셔요. Chúng ta hãy ghi nhớ. 사람을 의지하면 올무에 걸리고 하나님을 의지하면 안전합니다. Lo sợ loài người là một cạm bẫy, thế nhưng tin cậy Đức Giê-hô-va thì được an toàn. 사람을 두려워하면 올무에 걸리게 되거니와 여호와를 의지하는 자는 뭐죠? Lo sợ loài người là một gì ạ? 여호와를 의지하는 자는 Tin cậy Đức Giê-hô-va thì được điều gì ạ? 안전하잖아요. 안전. Đó chính là được sự an toàn. 안전합니다. Đó chính là được sự an toàn. 그런데 우리가 가끔은 보이는 사람을 더 두려워할 때가 있습니다. Thế nhưng cũng có những lúc mà chúng ta nhìn vào con người và thấy sợ hãi. 사소한 것인데요. 구원 안 받은 사람하고 밥 먹을 때 기도 안 하는 거요. 사람 두려워하는 겁니다. Và đây cũng là một việc rất là nhỏ thôi. Đó là khi mà chúng ta ăn cơm cùng với cả người chưa nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta nhìn họ và sợ hãi, không dám cầu nguyện. 전도해야 되는데 사람이 두려워서 입을 못 여는 겁니다. Và đáng nhẽ phải truyền giảng, thế nhưng mà do sợ hãi con người nên không thể mở miệng để truyền giảng. 교제하러 와야 되는데 사람들 눈치 보는 것도 사람을 두려워하는 겁니다. Và chúng ta phải đến để thông công, thế nhưng nhìn vào ánh mắt của con người nên chúng ta cũng sợ hãi. 사람 두려워하면 꼭 올무에 걸리게 돼요. Nếu như chúng ta sợ hãi, lo sợ loài người như thế thì chắc chắn sẽ bị rơi vào cạm bẫy. 자, 예를 들어서 ví dụ ạ. 가족들이 교회 못 가게 합니다. Và gia đình của chúng ta làm cho chúng ta không thể đi đến hội thánh được. 근데 나는 교회 가야 되니까 집에 거짓말하고 교회 옵니다.
Thế nhưng mà tại vì mình cần phải đi đến hội thánh cho nên là ở nhà mình đã nói dối là không đi đến hội thánh. 그러면 집에서는 뭐라고 안 하니까 편하게 교회 옵니다. Vì nói dối như thế cho nên ở nhà không có nói gì cho nên mình có thể đi đến hội thánh một cách thoải mái. 가족들을 두려워해서 거짓말을 했죠? Ở đây đó là do sợ hãi gia đình cho nên mới nói dối như vậy đúng không ạ? 나중에 올무에 걸립니다. Thế nhưng sau này sẽ trở thành cạm bẫy đấy ạ. 이제 가족들한테 이제 전도할 때요. Sẽ có những lúc mà chúng ta sẽ phải truyền giảng cho gia đình của mình. 엄마, 성경 강연회 있는데 같이 가서 말씀 들어요. Mẹ ơi, mẹ hãy đi, sắp tới có hội thảo kinh thánh, mẹ đến để lắng nghe lời của Chúa. 교회 안 다닌다며? Con nói là con không đi hội thánh cơ mà. 교회 안 다닌다고 했잖아. Con đã nói rằng là con không đi hội thánh cơ mà. 그러실 거 아니에요? Có thể là sẽ như vậy không ạ? 올무에 걸리게 돼요. Sẽ trở thành cạm bẫy cho chúng ta. 사람을 두려워하면. Nếu như lo sợ loài người. 하나님을 두려워하면 안전합니다. Nếu như lo sợ Đức Trời thì sẽ được sự an toàn. 하나님을 의지하면 하나님께서 길을 열어주십니다. Nếu như tin cậy vào Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ mở cho chúng ta một con đường. 하나님보다 사람을 더 두려워하는 사람은 인생의 쓴맛을 경험하게 됩니다. Và những người mà lo sợ loài người hơn Đức Chúa Trời thì sẽ trải nghiệm về cái vị đắng của cuộc đời. 그런데 사람보다 하나님을 더 두려워하고 경외하는 사람은 은혜를 경험하게 됩니다. Thế nhưng những người nào mà sợ hãi Đức Chúa Trời và tin kính Đức Chúa Trời nhiều hơn thì sẽ trải nghiệm được ân huệ của Đức Chúa Trời. 십부라, 부하 아십니까? Chúng ta có biết là hai người đó là Sipra và Phua không ạ? 십부라, 부하. Sipra và Phua. 이 사람들은 왕의 명령보다 하나님을 더 두려워했던 사람들입니다. Và hai người này chính là hai người mà đã lo sợ, kính sợ Đức Trời hơn là cái lời mệnh lệnh của vua. 결국 하나님의 은혜를 받게 됩니다. Cuối cùng thì hai người này đã đón nhận được ân huệ của sự chúc phước của Đức Chúa Trời. 출애굽기 1장입니다. Chúng ta mở lại Sách Ai Cập Ký đoạn 1 ạ. 출애굽기 1장 17절 함께 읽겠습니다. Đoạn 1 câu 17 chúng ta cùng đọc ạ. 그러나 산파들이 하나님을 두려워하여 애굽 왕의 명을 어기고 남자는 살린지라. 20절, 21절 함께 읽겠습니다. Câu 20, câu 21 chúng ta cùng đọc ạ. 하나님이 그 산파들에게 은혜를 베푸시니라. 백성은 생육이 번성하고 심히 강대하여 산파는 하나님을 경외하였으므로 하나님이 그들의 집을 왕성케 하시니라. 성경은 사실입니다. Kinh Thánh là sự thật ạ. 성경은 진리예요. Kinh Thánh chính là chân lý ạ. 성경을 이렇게 기록하신 이유가 있습니다. Và có lý do mà Kinh Thánh lại ghi chép như thế này. 사람을 두려워하지 않고 하나님을 두려워했을 때 그 결과를 알려주시는 겁니다. Đó là để cho con người có thể biết được khi mà chúng ta kính sợ Đức Trời thì sẽ có được kết quả như thế nào. 애굽 왕이 남자를 죽이라고 했습니다. Và vua Ai Cập thì đã nói rằng là hãy giết chết các bé trai. 왜냐하면 애굽 왕은 이스라엘 사람들이 너무 많아서 두려웠거든요. Bởi vì vua Ai Cập ở đây đã rất là sợ hãi bởi vì dân số của Israel đang trở nên rất đông. 그래서 그때 이스라엘 사람들이 반역을 일으킬까봐 두려워해서 남자는 다 죽이라고 한 겁니다. Vì vậy lúc này thì vua Ai Cập đã cảm thấy sợ hãi, nhỡ đâu dân Israel sẽ phản loạn, cho nên là họ đã nói rằng hãy giết chết các bé trai mới sinh. 마치 이렇게요. 10절입니다. Giống như câu này ạ, câu 10 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. 자, 우리가 그들에게 대하여 지혜롭게 하자. 두렵건대 그들이 더 많게 되면 전쟁이 일어날 때 우리 대적과 합하여 우리와 싸우고 이 땅에서 갈까노라 하고. 그래서 모든 아이는 죽이라고 합니다. Vì vậy cho nên đã nói rằng hãy giết tất cả các bé trai. 근데 십부라 부하 이 두 산파는요 하나님을 더 경외했어요. Thế nhưng ở đây hai bà đỡ đó là Sipra và Phua đã kính sợ Đức Chúa Trời. 이때 왕을 지금 우리 시대 대통령 수상이랑 비교하면 안 됩니다. Và cái lúc này thì vua Ai Cập ở đây lúc này không thể nào so sánh với các tổng thống hay là chủ tịch nước của chúng ta được. 요즘은 백성들이 대통령 탄핵시킬 수도 있잖아요. Dạo gần đây thì người dân cũng có thể phản kháng lại với cả
그때 왕은요 절대 권력입니다. có thể phản kháng lại được tổng thống hoặc chủ tịch nước. Thế nhưng mà lúc đó thì không ai dám đứng lên phản kháng với vua được. 그 왕보다 하나님을 더 경외했어요. Thế nhưng hai cô đỡ này thì đã kính sợ Đức Trời hơn. 십부라란 이름이 아름다움이란 뜻입니다. Sipra ở đây cái tên đây có ý nghĩa là đẹp đẽ. 부하라는 이름은 찬란하다라는 뜻입니다. Và cái từ tên ý nghĩa của tên Pua đó chính là sáng rạng. 그들은 하나님 보시기에 아름답고 찬란한 사람들이었습니다. Và khi mà Đức Trời nhìn vào thì họ là những người rất là đẹp đẽ và sáng láng. 사람들이 볼 때는요 그냥 별 볼 일 없는 산파예요. Khi mà con người nhìn vào thì họ cũng chỉ là những cô đỡ bình thường mà thôi. 하나님이 보실 때는 아름답고 찬란한 사람들이었습니다. Thế nhưng khi Đức Trời nhìn vào thì họ lại là những người rất là đẹp đẽ và sáng láng. 성경에는 바로의 이름은 나오지 않습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì không có xuất hiện tên nào tên là Pharaoh cả. 어떤 분들은 바로가 이름인 줄 아는 분이 있어요. Cũng có những người mà cứ tưởng rằng là tên Pharaoh là có tên thật. 저랑 아주 가까이 있는 분도 그런 줄 알았습니다. Và có người ở gần tôi nhất thì đã tưởng như vậy. 네. 바로 왕은 이집트 왕을 바로라고 해요. Vua Pharaoh vua Ai Cập là Pharaoh, tưởng đấy là tên ạ. 이름이 아닙니다. Đấy không phải là tên đâu ạ. 이집트 왕의 이름은 성경에 기록되지 않았습니다. Tên của vua Ai Cập đã không được ghi chép vào trong sách Kinh Thánh. 하지만 그 두 분의 이름은 기록됐습니다. Thế nhưng tên của hai bà quá phụ, hai cô đỡ này thì đã được ghi chép vào trong Kinh Thánh. 하나님께 은혜를 받았고 그들의 집은 강성하게 되었습니다. Và hai người này đã đón nhận được ân huệ của Đức Trời và nhà của họ đã được thịnh vượng. 출애굽기 14장 5절입니다. Chúng ta mở lại sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 14 câu 5. 출애굽기 14장 5절 Đoạn 14 câu 5 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Khi vua Ai 거기에 Cập được 백성의 báo tin 도망한 rằng 것을 dân 애굽 Hê-bơ-đơ đã 왕에게 trốn đi 고하매 rồi, 바로와 lòng 그 Pharaoh 신하들이 và quần thần 백성에 đối với 대하여 dân đó 마음이 liền thay 변하여 đổi. 가로되 Họ nói, 우리가 chúng ta đã 어찌 làm như 이같이 vậy, 하여 tha cho dân 이스라엘을 Israel 우리를 đi để chúng không 섬김에서 còn 놓아 phục dịch chúng ta 보내었는 nữa 거 sao? 하고 우리가 어찌 이같이 하여 이스라엘을 우리를 섬김에서 놓아 보내었는 거 Chúng ta làm gì vậy? Tha cho dân Israel đi để chúng không còn phục dịch chúng ta nữa sao? 바로는 군대를 총동원해서 다시 이스라엘을 쫓아갑니다. Và Pharaoh thì vua Pharaoh đã huy động tất cả quân đội của mình để đuổi theo dân Israel. 목적은 하나입니다. Mục đích chỉ có một mà thôi ạ. 노예를 삼으려고요. Đó là để làm cho họ trở lại làm thành nô lệ. 바로는 10가지 재앙을 눈으로 직접 목격했습니다. Vua Pharaoh đã được trực tiếp chứng kiến 10 tai vạ rồi. 장자가 죽었습니다. Con trai cả của ông cũng đã chết. 그 참혹한 재앙을 당하고도 이스라엘을 또 노예 삼으려고 하는 겁니다. Dù đã bị những cái tai vạ thảm khốc như thế nhưng vẫn muốn làm cho dân Israel trở thành nô lệ của mình. 이 바로는 사탄의 그림자입니다. Và Pharaoh này chính là hình bóng của Satan, ma quỷ. 애굽은 세상의 그림자입니다. Và Ai Cập chính là hình bóng của thế gian này. 원래 우리는 사단의 권세 아래에서 죄와 허물로 죽었고 종로듯 하며 살아가던 사람들이었습니다. Vốn lẽ thì chúng ta cũng đã là những người mà sống dưới quyền thế của ma quỷ, phục dịch ma quỷ và làm theo ý muốn của nó. 사단의 권세 아래에서 세상에서 세상 풍속을 쫓고 욕심을 쫓던 사람들이었어요. Chúng ta đã từng là những người mà sống dưới quyền thế của ma quỷ Satan đó và làm theo những dục vọng của thể xác và đuổi theo phong tục của thế gian này. 우리는 본질상 진노의 자녀였습니다. Và chúng ta là con cái của thịnh lộ theo bản chất tự nhiên vốn có. 그런데 긍휼에 풍성하신 하나님께서 우리를 사랑하신 그 큰 사랑으로 구원해 주셨습니다. Thế nhưng Đức Trời đã giàu lòng thương xót, đã đấng đã cứu rỗi chúng ta bằng tình yêu thương rất là lớn lao. 세상에서 구별시켜 주셨습니다. Và Chúa cũng đã làm cho chúng ta được tách biệt với thế gian này. 마귀의 권세에서 우리를 끄집어 내 주신 겁니다. Và ma quỷ thì đã cứ liên tục kéo chúng ta, thế nhưng Chúa đã cứu rỗi. 근데 바로는 또 쫓아가잖아요. Thế nhưng 바로는 이스라엘을 또 쫓아갑니다. Thế nhưng ở đây vua Pharaoh đã lại cứ liên tục đuổi theo dân Israel. 사단은 끝까지 그리스도인을 쫓아옵니다.
Và Satan ma quỷ nó cứ liên tục đuổi theo chúng ta cho đến cùng. 사단은 그리스도인을 절대 포기하지 않아요. Và Satan thì nó không tuyệt đối sẽ không từ bỏ những cơ đốc nhân như chúng ta. 물귀신 작전 아시죠? 물귀신 작전 어렵죠. 베트남어로. 물귀신 작전. Như kiểu kéo lưới ạ. 자, 이게 네. 참. 네. 아무튼요. 그 지옥은 사단 마귀가 가는 곳입니다. Địa ngục ở đây đó chính là nơi mà ma quỷ sẽ phải đi về. 네. 자기가 지옥에 가니까 어떻게든 사람들을 끌고 가려고 하는 겁니다. Tại vì ma quỷ bản thân nó sẽ phải trở về địa ngục, cho nên nó làm cách nào đó để có thể kéo theo người để đi cùng với nó. 어차피 자기가 지옥 가니까 Tại vì đằng nào nó cũng phải trở về địa ngục. 어떻게든 더 많은 사람을 지옥으로 끌고 가려고 합니다. Vì vậy cho nên là nó làm một cách bất cứ cách nào đó để có thể kéo theo thêm nhiều người hơn nữa đi cùng nó. 그러려면 그리스도인들을 더 시험하고 그리스도인들을 더 공격을 해야 됩니다. Vì vậy cho nên là nó cần phải thử thách những cơ đốc nhân nhiều hơn và tấn công nhiều hơn nữa. 왜냐하면 그리스도인들을 통해서 복음이 전해지거든요. Bởi vì thông qua những cơ đốc nhân mà tin lành sẽ được truyền đến cho mọi người mà. 그리스도인들이 주님 뜻대로 살지 못하게 하고 복음을 전하지 못하게 하고 계속 그렇게 방해하는 겁니다. Ma quỷ nó sẽ cứ liên tục cản trở những cơ đốc nhân, làm cho những cơ đốc nhân không thể thực hiện đời sống đức tin và cũng không thể truyền giao tin lành của Đức Chúa Trời. 계속 자기 권세 아래 두려고 하는 겁니다. Và nó cứ liên tục làm cho sợ hãi dưới quyền lực của nó. 근신하라 깨어라 우는 사자 너희 대적 마귀가 우는 사자처럼 두루다니며 삼킬 자를 찾나니. Hãy tiết độ và tỉnh thức, vì kẻ thù của anh em chính là ma quỷ, như sư tử gầm thét đang rình rập xung quanh em để tìm người cắn nuốt. 지금 여기도 돌아다닐 수 있습니다. Có thể bây giờ nó cũng đang đi xung quanh chúng ta. 사단은 어떻게 해서든 그리스도인을 넘어뜨리려고 합니다. Và Satan nó làm bất cứ một cách nào đó để có thể làm vấp ngã những cơ đốc nhân. 항상 나를 넘어뜨리려고 해요. Và nó luôn luôn muốn làm cho chúng ta bị vấp ngã. 나를 통해서 아무 일도 일어나지 않도록. Để thông qua chúng ta không có một việc gì được xảy tới. 그리스도인의 구원이 취소되지는 않습니다. Và những cơ đốc nhân thì 그리스도인의 구원이 취소되지는 않습니다. và chúng thì không thể, ma quỷ thì không thể làm nào xóa bỏ được sự cứu rỗi của những cơ đốc nhân. 그런데 그리스도인처럼 살지 못하게 할 수는 있습니다. Thế nhưng ma quỷ nó cũng thể làm cho những cơ đốc nhân không thể sống một đời sống trọn vẹn giống như cơ đốc nhân được. 주님 오시는 날까지 포기하지 않을 겁니다. Và cho đến nó sẽ không từ bỏ cho đến khi ngày Chúa tới. 주님 오실 때까지 마귀는 끝까지 우리를 쫓아올 겁니다. Cho đến ngày Chúa đến, cho đến tận cùng ma quỷ nó sẽ cứ bám theo chúng ta như vậy. 자, 그리고 출애굽기 14장 8절입니다. Chúng ta mở câu 8 ạ, đoạn 14 câu 8. 함께 읽겠습니다. Đoạn 14 câu 8 chúng ta cùng đọc ạ. 여호와께서 애굽 왕 바로의 마음을 강팍해 하셨으므로 그가 이스라엘 자손의 길을 따르니 이스라엘 자손이 담대히 나갔습니다. 또 여기 보면 여호와께서 애굽 왕 바로의 마음을 강팍해 하셨으므로라고 되어 있습니다. Và ở trong này thì có xuất hiện việc đó là Đức Giê-hô-va làm cho Pharaoh cứng lòng và đuổi theo dân Israel. 오해할 수 있습니다. Ở đây cũng có thể sẽ có sự hiểu lầm. 아니 왜 하나님께서 바로의 마음을 강팍해 하시고 왜 심판하시는 겁니까? Tại sao Đức Chúa Trời lại làm cho tấm lòng Pharaoh trở nên cứng lòng như thế rồi lại phán xét như vậy? 하나님의 마음을 강팍해 안 하셨으면 바로가 그렇게 안 되었을 텐데. Và nếu như Đức Chúa Trời không làm cho lòng Pharaoh trở nên cứng rắn như thế thì có thể gửi được dân Israel đi ngay cơ mà. 근데 말씀을 자세히 읽어보면 그게 아니란 걸 알 수 있습니다. Thế nhưng nếu như chúng ta đọc Kinh Thánh một cách chi tiết cụ thể thì chúng ta có thể biết được không phải như vậy. 바로는 처음에 스스로 자기의 마음을 강팍하게 했습니다. Vốn lẽ ngay từ ban đầu lòng của Pharaoh đã trở nên cứng rắn rồi. 출애굽기 9장 보실까요? Chúng ta mở Xuất Ai Cập Ký đoạn 9 ạ. 12절입니다. Câu 11. 7장 13절입니다. Đoạn 9 câu 13. 7장 13절. Đoạn 9 câu 13.
함께 읽겠습니다. Câu 13 chúng ta cùng đọc ạ. Sau đó Đức 그러나 Giê-hô-va 바로의 phán 마음이 với Môi-se, 강팍하여 sáng mai 그들을 hãy thức 듣지 dậy 아니하니 sớm, đứng trước mặt 여호와의 Pharaoh 말씀이 và nói rằng 같더라. Giê-hô-va là Đức Chúa Trời của dân Hebrew. 네, 여기 보시면 바로의 마음이 강팍하여라고 되어 있습니다. Không phải là câu 13 câu 12. 13절. 7장 13절. Đoạn 7 câu 13, xin lỗi, đoạn 7 câu 13, lòng Pharaoh vẫn cứng cỏi ạ. 바로의 마음이 강팍하여라고 되어 있습니다. Ở trong câu 13 này thì có lòng Pharaoh vẫn cứng cỏi. 그리고 22절입니다. Và câu 20, 애굽 술객들도 자기 술법으로 그와 같이 행함으로 바로의 마음이 강팍하여 그들을 듣지 아니하니. câu 22 ạ. Nhưng các thuật sĩ Ai Cập cũng dùng ma thuật làm giống như vậy nên lòng Pharaoh vẫn cứng cỏi, không nghe lời Môi-se. 물이 피가 되는 그 재앙을 봤을 때 바로는 스스로 마음을 강팍해 했습니다. Ngay từ tai vạ thứ nhất đó là nước sông biến thành máu thì tấm lòng của Pharaoh đã trở nên cứng cỏi rồi. 쭉 보시면 바로의 마음이 강팍하다라고 계속 나옵니다. Và nếu như chúng ta cứ xem tiếp tục thì cứ liên tục xuất hiện đó là việc lòng Pharaoh tự trở nên cứng cỏi. 그런데 9장 12절 보겠습니다. Thế nhưng chúng ta hãy nhìn vào câu 9, 여기- đoạn 9 câu 12. 여기서 이제 바뀝니다. Đến đoạn 9 câu 12 thì mới thay đổi ạ. 9장 12절 함께 읽겠습니다. Đoạn 9 câu 12 chúng ta cùng đọc ạ. 그러나 여호와께서 바로의 마음을 강팍해 하셨으므로 그들이 듣지 아니하였으니 여호와께서 모세에게 말씀하심과 같더라. 비로소 9장 12절에서 여호와께서 바로의 마음을 강팍해 하셨으므로 라고 나옵니다. Cuối cùng thì ở câu 9 đoạn 12 này thì mới xuất hiện việc đó là Đức Giê-hô-va làm cho lòng Pharaoh chai cứng. 이게 무슨 뜻일까요? Cái điều này có ý nghĩa gì ạ? 그 강팍해진 바로의 마음을 그대로 내버려 두셨다는 겁니다. Ở đây có ý nghĩa là đủ trời đã cứ bỏ mặc cho tấm lòng của Pharaoh cứng rắn như vậy. 오해하지 말 것은 하나님께서 먼저 사람의 마음을 악하게 하거나 하나님을 배척하도록 하지 않으십니다. Cái điều mà chúng ta không được hiểu lầm ở đây đó chính là không phải đủ trời đã làm cho tấm lòng của con người trở nên cứng rắn ngay từ ban đầu. 사람이 악하게 되고 하나님을 배척하는 것은 전적으로 자기 의지에서 나온 겁니다. Và việc con người tự trở nên gian ác và trở nên bài trừ Đức Trời đó chính là việc mà tự làm theo ý chí của bản thân mình. 그 강팍해진 바로의 마음을 하나님께서 내버려 두신 이유가 있습니다. Có cái lý do mà Đức Trời đã cứ bỏ mặc cái tấm lòng của Pharaoh cứng rắn như vậy. 답이 로마서에 나옵니다. Và đáp án thì sẽ có ở sách Roma. 로마서 9장 17절입니다. Sách Roma đoạn 9 ạ. 로마서 9장 17절입니다. Sách Roma đoạn 9 câu 17 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 17 chúng ta cùng đọc ạ. 성경이 바로에게 이르시되 내가 이 일을 위하여 너를 세웠으니 곧 너로 말미암아 내 능력을 보이고 내 이름이 온 땅에 전파되게 하려 함이로라 하셨으니. 네. 바로의 경우는 하나님께서 그 바로의 마음이 강팍할 것을 미리 아신 거예요. Và Đức Trời đã biết trước được rằng lòng Pharaoh đã cứng rắn. 그리고 하나님의 능력을 나타내기 위해 하나님의 영광을 드러내시기 위해 바로를 사용하신 겁니다. Vì vậy cho nên Đức Trời đã để bày tỏ vinh quang và năng lực của Đức Chúa Trời, cho nên Ngài đã sử dụng Pharaoh. 바로가 마음에 강팍하지 않았으면 10가지 재앙 굳이 일으킬 필요 없잖아요. Bởi vì nếu như tấm lòng của Pharaoh không có chai cứng như thế thì cũng không cần thiết phải giáng 10 tai vạ này. 모세가 우리 이스라엘 백성들 보내주세요 할 때 순순히 보내줬을 거 아니에요. Nếu như mà không có cứng lòng thì khi mà Môi-se nói rằng là hãy gửi cho dân của chúng tôi đi thì sẽ gửi ngay đi, đúng không ạ? 그럼 굳이 하나님이 10가지 재앙 내리실 필요가 없습니다. Vì vậy cho nên cũng không cần thiết phải Đức Trời giáng 10 tai vạ xuống. 그러면 하나님의 능력이 나타날 수가 없습니다. Và nếu như thế thì năng lực của Đức Trời cũng sẽ không được bày tỏ. 바로의 마음이 강팍해질 때마다 하나님의 능력이 나타났습니다. Mỗi khi tấm lòng của Pharaoh trở nên chai cứng như thế thì năng lực của Đức Trời lại được bày tỏ. 바로의 마음이 강팍해져서 홍해까지 쫓아왔을 때 하나님께서 바다를 가르셨습니다.
Khi mà tấm lòng của Pharaoh trở nên cứng lòng như thế, đuổi theo dân Israel như thế, thì năng lực của Đức Chúa Trời đã được bày tỏ, đó chính là biển đỏ được dễ dàng. 그래서 이스라엘은 통과하게 하시고 애굽 군사들은 다 죽게 하셨습니다. Và dân Israel thì đã được đi qua biển đỏ, còn quân lính của Ai Cập thì đã bị giết chết hết trong biển. 바로의 마음이 강팍했기 때문에 오히려 하나님의 능력이 더 나타난 겁니다. Vì tấm lòng của Pharaoh trở nên chai cứng như thế, ngược lại thì năng lực của Đức Chúa Trời lại được bày tỏ nhiều hơn nữa. 그리고 이스라엘 민족들은 하나님이 정말 어떤 분인지 알고 믿을 수 있는 겁니다. Và để cho dân sự Israel có thể biết được Đức Chúa Trời là đấng như thế nào và tin cậy Đức Chúa Trời nhiều hơn. 바로의 마음이 강팍하지 않았다면, 하나님의 능력이 나타나지 않았다면 이스라엘이 그 하나님을 바로 믿을 수가 없잖아요. Bởi vì nếu như tấm lòng của Pharaoh không chai cứng và năng lực của Đức Chúa Trời không được bày tỏ như thế, thì dân sự Israel không thể nào tin tưởng Đức Chúa Trời được, đúng không ạ? 애굽 사람들이 섬기는 그 우상 정도로만 알았을 거 아닙니까? Và có thể là dân Israel chỉ có thể biết đến thần mà dân Ai Cập thờ phượng mà thôi. 하지만 하나님은 놀라운 능력과 그 기적을 보여주심으로써 하나님이 정말 참 하나님이시란 걸 알려주신 겁니다. Thế nhưng Đức Chúa Trời đã bày tỏ năng lực của mình thông qua những cái kỳ tích lớn lao đó để cho họ thấy được là có Đức Chúa Trời, Đức Giê-hô-va chính là Đức Chúa Trời thực sự. 지금도 마찬가지입니다. Và bây giờ cũng giống như vậy. 하나님은 모든 사람이 구원받기를 원하십니다. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn tất cả mọi người đều đón nhận được sự cứu rỗi. 하나님은 모든 사람이 진리를 알기를 원하십니다. Và Đức Chúa Trời mong muốn rằng tất cả mọi người đều nhận biết đến chân lý. 그 누구도 강제로 하나님을 배척하도록 그 마음을 주장하지 않으십니다. Thế nhưng dù là ai đó thì Chúa cũng sẽ không cưỡng chế một người nào đó đối nghịch lại Đức Chúa Trời. 그러니까 하나님을 배척하는 것은 순전히 자기 의지로 나온 겁니다. Bởi vì cái sự đối nghịch về bài trừ Đức Chúa Trời ở đây, đó chính là việc là tự làm theo cái ý thức của bản thân mà thôi. 끝까지 배척하면 결국 하나님 없는 곳으로 갑니다. Nếu như cứ bài trừ Đức Chúa Trời cho đến cuối cùng thì sẽ bị Đức Chúa Trời sẽ bỏ mặc. 하나님의 능력도 자비도 사랑도 없는 곳으로 가게 됩니다. Và 하나님을 끝까지 배척하면 하나님이 없는 곳으로 가게 돼요. và nếu như cứ bài trừ Đức Chúa Trời cho đến cuối cùng thì sẽ đi đến nơi mà không có Đức Chúa Trời. 네, 이스라엘 백성은 하나님의 놀라운 능력을 은혜를 경험했습니다. Dân sự Israel đã được chứng kiến và trải nghiệm trực tiếp về ân huệ cũng như năng lực lớn lao của Đức Chúa Trời. 그들은 극한 상황 속에서 절망의 상황 속에서 하나님의 동풍을 경험했습니다. Và họ đã được trải nghiệm về cơn gió đông của Đức Chúa Trời trong hoàn cảnh khẩn cấp và nguy hiểm như vậy. 우리도 살면서 정말 어찌할 수 없는 어려움을 만날 때가 있어요. Và chúng ta cũng thế, khi mà chúng ta sống thì chúng ta cũng gặp những cái hoàn cảnh rất là khó khăn, cưỡng chế. 기도할 때입니다. Đó chính là những lúc mà chúng ta cần phải cầu nguyện. 하나님을 원망하고 불평할 때가 아니라 하나님께 기도할 때입니다. Sẽ không phải là lúc mà chúng ta oán trách và bất bình về Đức Chúa Trời, mà sẽ là lúc mà chúng ta cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 그러면 동풍을 경험할 수 있습니다. Và như thế thì chúng ta mới có thể đón nhận, mới trải nghiệm được về cơn gió đông của Đức Chúa Trời. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지, 저희를 은혜로 또 은혜 위에 은혜로 인도해 주심에 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con sự cứu rỗi, ban cho ân huệ càng thêm ân huệ. 사람을 보기보다 하나님을 볼 수 있는 믿음을 더해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy ban cho chúng con đức tin hơn nữa để chúng con không nhìn vào con người mà nhìn vào Đức Chúa Trời nhiều hơn. 상황을 보기보다 하나님의 말씀을 의지할 수 있는 믿음을 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy cho phép chúng con có được đức tin để hướng đến Đức Chúa Trời chứ không hướng đến hoàn cảnh. 사람을 두려워하기보다 하나님을 두려워하는 믿음을 더해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy ban cho chúng con có đức tin để chúng con không sợ hãi loài người mà sợ hãi Đức Chúa Trời hơn. 주님을 두려워함으로 힘있게 살았던 믿음의 선진들과 같은 믿음을 저에게 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy cho phép chúng con có được đức tin giống như những bậc tiền bối về đức tin để chúng con có thể tin cậy vào Đức Chúa Trời. 그래서 하나님의 은혜 속에서
또 하나님의 능력을 경험하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và để như thế nhờ cái đức tin đó chúng con có thể sống ở trong sống một đời sống ở trong Chúa. 저희는 연약하고 어리석습니다. Chúng con rất là yếu đuối và ngu dại. 주님께서 인도해 주시고 능력을 주지 않으시면 아무것도 할 수 없습니다. Nếu như không có sự giúp đỡ và dẫn dắt của Chúa thì chúng con không thể làm được gì cả. 주님이 주시는 평안과 은혜와 능력 가운데 힘 있는 삶으로 그 은혜에 보답하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để bằng ân huệ, tình yêu thương và năng lực mà sự giúp đỡ mà Chúa ban chúng con có thể thực hiện một đời sống có sức mạnh và có thể sống một đời sống báo đáp về ân huệ của Chúa. 또 오늘 이 자리에 참석하지 못한 성도들 있습니다. Và ngày hôm nay cũng có những anh chị em không tham gia được ở vị trí này. 어느 곳에 있든지 항상 주님의 은혜와 또 주님의 몸된 교회를 생각하는 그 마음을 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để dù ở bất cứ nơi đâu, các anh chị em cũng luôn có tấm lòng hướng đến Chúa và hướng đến hội thánh là thân thể của Ngài. 그래서 마지막 때 마음을 잘 지키며 은혜에 보답하는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Và để như thế, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con sống trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể sống một đời sống xứng đáng và báo đáp được ân huệ của Chúa. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.